Hoàn toàn, tuyệt đối. Absolutely. Absolutely. Hoàn toàn không thể làm gì. Absolutely nothing can be done. Absolutely nothing can be done. Thuộc về việc học, học thuật. Academic. Academic. Thành tích học tập. Academic achievement. Academic achievement. Truy cập. Access. Access. Tôi không thể truy cập dữ liệu của anh ta. I can't access his data. I can't access his data. Chỗ ở. Accommodation. Accommodation. Họ có chỗ ở cho sinh viên. They have student accommodation. They have student accommodation. Tài khoản. Account. Account. Tôi muốn mở một tài khoản. I'd like to open an account. I'd like to open an account. Thành tích, thành tựu. Achievement. Achievement. Thành tựu khoa học. Scientific achievement. Scientific achievement. Hành động, hành vi. Act. Act. Bạn cần chỉnh đốn lại hành vi của mình đi. You need to clean up your act. You need to clean up your act. Quảng cáo. Ad. Ad. Tôi đăng một quảng cáo lên truyền hình. I put an ad on TV. I put an ad on TV. Người hoặc vật thêm vào. Addition. Addition. Gia đình tôi có thêm thành viên mới. My family has a new addition. My family has a new addition. Ngưỡng mộ. Admire. Admire. Tôi ngưỡng mộ kiến thức sâu rộng của bạn. I admire your broad knowledge. I admire your broad knowledge. Thừa nhận. Admit. Admit. Thừa nhận đi. Admit it. Admit it. Trên mức sơ đẳng, trình độ cao. Advanced. Advanced. Tôi đang tham gia khóa học nâng cao. I'm taking the advanced course. I'm taking the advanced course. Khuyên nhủ. Advise. Advise. Tôi khuyên bạn không nên đi ra ngoài một mình. I advise you against going out alone. I advise you against going out alone. Đủ tiền để mua hay làm gì đó. Afford. Afford. Tôi không đủ khả năng thuê luật sư. I can't afford a lawyer. I can't afford a lawyer. Già đi. Age. Age. Bạn không già đi chút nào. You haven't aged a day. You haven't aged a day. Có tuổi là. Aged. Aged. Tôi có 2 con trai, 6 tuổi và 2 tuổi. I have 2 sons, aged 6 and 2. I have 2 sons, aged 6 and 2. Người làm quản lý công việc người khác. Agent. Agent. Hãy nói chuyện với đại diện của tôi. Talk to my agent. Talk to my agent. Hiệp định, sự thỏa thuận. Agreement. Agreement. Hiệp định thương mại tự do.
Free trade agreement. Free trade agreement. Phía trước. Ahead. Ahead. Con đường phía trước đã bị chặn. The road ahead was blocked. The road ahead was blocked. Mục tiêu. Aim. Aim. Mục tiêu duy nhất của tôi là kiếm tiền. My sole aim is to earn money. My sole aim is to earn money. Báo động, báo thức. Alarm. Alarm. Báo thức của tôi không kêu. My alarm didn't go off. My alarm didn't go off. Thay thế. Alternative. Alternative. Bạn có giải pháp khác không? Do you have an alternative solution? Do you have an alternative solution? Ngạc nhiên. Amazed. Amazed. Tôi ngạc nhiên trước những gì cô ấy nói. I'm amazed at what she says. I'm amazed at what she says. Tham vọng. Ambition. Ambition. Tham vọng đã làm anh ta mù quáng. His ambition blinded him. His ambition blinded him. Tham vọng. Ambitious. Ambitious. Tôi rất tham vọng. I am very ambitious. I am very ambitious. Phân tích. Analyze. Analyze. Bước tiếp theo là phân tích vấn đề. The next step is to analyze the problem. The next step is to analyze the problem. Sự phân tích, bản phân tích. Analysis. Analysis. Đây là bản phân tích chi tiết của dữ liệu. This is a detailed analysis of the data. This is a detailed analysis of the data. Thông báo. Announce. Announce. Tôi chưa sẵn sàng để thông báo. I'm not ready to announce it yet. I'm not ready to announce it yet. Thông báo. Announcement. Announcement. Họ đã đưa ra thông báo chính thức. They made a formal announcement. They made a formal announcement. Làm phiền, làm cho tức giận. Annoy. Annoy. Tôi không có ý gây khó chịu cho ai cả. I never meant to annoy anyone. I never meant to annoy anyone. Khó chịu, hơi bực bội. Annoyed. Annoyed. Tôi khó chịu với những nhận xét của cô ấy. I was annoyed by her remarks. I was annoyed by her remarks. Làm ai đó hơi bực bội. Annoying. Annoying. Bạn thật phiền phức. You're so annoying. You're so annoying. Tách nhau về không gian hoặc thời gian. Apart. Apart. Em nghĩ chúng ta cần xa nhau một thời gian. I think we need some time apart. I think we need some time apart. Xin lỗi. Apologize. Apologize. Tôi xin lỗi vì đã đến trễ. I apologize for being late. I apologize for being late. Đơn xin, đơn đăng ký. Application. Application. Đơn xin việc. Job application. Job application.
Cuộc hẹn. Appointment. Appointment. Tôi muốn đặt lịch hẹn. I'd like to make an appointment. I'd like to make an appointment. Cảm kích, đánh giá cao. Appreciate. Appreciate. Tôi rất cảm kích. I appreciate it. I appreciate it. Khoảng. Approximately. Approximately. Nó có giá khoảng 5 đến 10 đô la. It costs approximately $5 to $10. It costs approximately $5 to $10. Bắt giữ. Arrest. Arrest. Anh đã bị bắt. You are under arrest. You are under arrest. Sự đến. Arrival. Arrival. Nó đã xảy ra trước khi tôi đến. It happened prior to my arrival. It happened prior to my arrival. Nhiệm vụ được phân công. Assignment. Assignment. Tôi có một nhiệm vụ đặc biệt cho bạn đây. I have a special assignment for you. I have a special assignment for you. Hỗ trợ. Assist. Assist. Bạn có thể giúp tôi không? Can you assist me? Can you assist me? Bầu không khí. Atmosphere. Atmosphere. Bầu không khí thật ấm cúng. The atmosphere is so cozy. The atmosphere is so cozy. Gắn. Attach. Attach. Gắn nó lên tường. Attach it to the wall. Attach it to the wall. Thái độ. Attitude. Attitude. Thái độ bạn kiểu gì đấy? What's with your attitude? What's with your attitude? Thu hút. Attract. Attract. Đừng gây chú ý. Don't attract attention. Don't attract attention. Sự thu hút, sự hấp dẫn. Attraction. Attraction. Đó là một địa điểm du lịch hấp dẫn. It's a tourist attraction. It's a tourist attraction. Thẩm quyền. Authority. Authority. Tôi muốn gặp người có thẩm quyền cao hơn. I'd like to meet someone of higher authority. I'd like to meet someone of higher authority. Tính số trung bình, đạt trung bình. Average. Average. Tiền lương ở đây trung bình 10 đô la một giờ. Wages here average $10 an hour. Wages here average $10 an hour. Ban, trao, cấp, thưởng. Award. Award. Anh ấy được trao giải nhất. He was awarded the first prize. He was awarded the first prize. Biết, nhận thức. Aware. Aware. Tôi ý thức được những nguy hiểm. I'm aware of the dangers. I'm aware of the dangers. Về phía sau. Backward. Backward. Tôi lùi lại một bước. I took a step backward. I took a step backward. Nướng. Bake. Bake. Tôi sẽ nướng củ khoai lang này lên. I will bake this sweet potato.
I will bake this sweet potato. Thăng bằng, cân bằng. Balance. Balance. Bạn cần cân bằng giữa công việc và cuộc sống. You need a work-life balance. You need a work-life balance. Lệnh cấm. Ban. Ban. Lệnh cấm hiện đã được nới lỏng. The ban has now been eased. The ban has now been eased. Bờ, bờ đất. Bank. Bank. Tôi đi dạo dọc theo bờ sông. I strolled along the river bank. I strolled along the river bank. Đặt trụ sở. Base. Base. Tôi đặt trụ sở công ty mới ở đây. I base my new company here. I base my new company here. Cơ bản. Basic. Basic. Đó là một kỹ năng cơ bản. It's a basic skill. It's a basic skill. Cách mọi thứ được tổ chức, sắp xếp. Basis. Basis. Tôi thường xuyên làm điều này. I do this on a regular basis. I do this on a regular basis. Bộ pin, ắc quy. Battery. Battery. Chiếc quạt này dùng pin sạc. The fan uses a rechargeable battery. The fan uses a rechargeable battery. Trận đánh, cuộc chiến đấu. Battle. Battle. Cuộc chiến pháp lý. A legal battle. A legal battle. Vẻ đẹp, người hoặc vật đẹp. Beauty. Beauty. Người đẹp và quái vật. Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Con ong. Bee. Bee. Những con ong hút mật. The bees suck nectar. The bees suck nectar. Sự tin tưởng. Belief. Belief. Nó làm lung lay niềm tin của tôi. It shakes my belief. It shakes my belief. Chuông. Bell. Bell. Chuông nhà thờ vang lên. The church bells rang out. The church bells rang out. Bẻ cong. Bend. Bend. Tôi uốn cong sợi dây kẽm. I bent the wire. I bent the wire. Mang lại lợi ích. Benefit. Benefit. Điều này sẽ mang lại lợi ích cho cộng đồng. This will benefit the community. This will benefit the community. Cái tốt hơn, điều tốt hơn. Better. Better. Đó là cuốn hay hơn trong hai cuốn sách. It's the better of the two books. It's the better of the two books. Cắn. Bite. Bite. Đừng cắn móng tay nữa. Stop biting your nails. Stop biting your nails. Làm trở ngại, chặn cản. Block. Block. Tôi đã chặn cô ta. I blocked her. I blocked her. Lên tàu, lên xe buýt. Board. Board. Tôi đang đợi để lên máy bay. I'm waiting to board the plane. I'm waiting to board the plane.
Ranh giới, biên giới. Border. Border. Họ trốn qua biên giới. They fled across the border. They fled across the border. Làm phiền. Bother. Bother. Tôi xin lỗi đã làm phiền đến bạn. I'm sorry to bother you. I'm sorry to bother you. Chi nhánh. Branch. Branch. Cửa hàng mở thêm 2 chi nhánh. The store opened 2 more branches. The store opened 2 more branches. Nhãn hiệu. Brand. Brand. Xây dựng thương hiệu là rất quan trọng. Brand building is so important. Brand building is so important. Can đảm. Brave. Brave. Bạn thật dũng cảm. You're brave. You're brave. Hơi, hơi thở. Breath. Breath. Hít một hơi thật sâu nào. Take a deep breath. Take a deep breath. Thở, hô hấp. Breathe. Breathe. Tôi thấy khó thở. It's hard for me to breathe. It's hard for me to breathe. Sự thở, sự hô hấp. Breathing. Breathing. Tôi đã học các bài tập thở. I learned breathing exercises. I learned breathing exercises. Cô dâu. Bride. Bride. Cô dâu trông thật rạng rỡ. The bride looks radiant. The bride looks radiant. Bong bóng, bọt. Bubble. Bubble. Tôi thích thổi bong bóng. I like blowing bubbles. I like blowing bubbles. Chôn. Bury. Bury. Tôi chôn chiếc hộp xuống đất. I buried the box in the ground. I buried the box in the ground. Điềm tĩnh. Calm. Calm. Giữ bình tĩnh. Stay calm. Stay calm. Chiến dịch. Campaign. Campaign. Họ chạy một chiến dịch quảng cáo. They run an ad campaign. They run an ad campaign. Khuôn viên trường. Campus. Campus. Khuôn viên trường tôi rất đẹp. My campus is beautiful. My campus is beautiful. Ứng viên. Candidate. Candidate. Anh ấy là một ứng cử viên sáng giá. He is a promising candidate. He is a promising candidate. Mũ lưỡi trai. Cap. Cap. Anh ấy đội chiếc mũ lên đầu. He put a cap on his head. He put a cap on his head. Đội trưởng. Captain. Captain. Cơ trưởng, thuyền trưởng. A plane captain, a ship captain. A plane captain, a ship captain. Cẩu thả, bất cẩn. Careless. Careless. Sao bạn có thể bất cẩn như vậy? How could you be so careless? How could you be so careless? Danh mục, loại. Category. Category.
Hạng mục nữ diễn viên xuất sắc nhất. The Best Actress category. The Best Actress category. Trần nhà. Ceiling. Ceiling. Một chiếc đèn chùm treo trên trần nhà. A chandelier hangs from the ceiling. A chandelier hangs from the ceiling. Lễ kỷ niệm, sự ăn mừng. Celebration. Celebration. Có lý do để ăn mừng rồi. It's a cause for celebration. It's a cause for celebration. Làm người hoặc vật trở thành trung tâm. Center. Center. Câu chuyện tập trung vào kế hoạch của anh ta. The story centers on his plan. The story centers on his plan. Trung tâm. Central. Central. Văn phòng của tôi nằm ở vị trí trung tâm. My office is in a central location. My office is in a central location. Lễ, theo nghi thức. Ceremony. Ceremony. Lễ khai mạc, lễ bế mạc. A opening ceremony, a closing ceremony. A opening ceremony, a closing ceremony. Chuỗi, xích. Chain. Chain. Xích xe đạp bị đứt. The bicycle chain is broken. The bicycle chain is broken. Thử thách. Challenge. Challenge. Đây chắc chắn là một thách thức. This is definitely a challenge. This is definitely a challenge. Quán quân. Champion. Champion. Những nhà vô địch thì ngẩng cao đầu. Champions hold their heads high. Champions hold their heads high. Kênh. Channel. Channel. Đây là một kênh giáo dục. This is an educational channel. This is an educational channel. Chương. Chapter. Chapter. Cuốn sách có 10 chương. The book has 10 chapters. The book has 10 chapters. Tính phí, tính giá. Charge. Charge. Chúng tôi không tính phí giao hàng. We don't charge for delivery. We don't charge for delivery. Với giá rẻ. Cheap. Cheap. Tôi đã mua chiếc váy này với giá rẻ. I got this dress cheap. I got this dress cheap. Gian lận, lừa dối. Cheat. Cheat. Như thế là ăn gian. That's cheating. That's cheating. Vui vẻ. Cheerful. Cheerful. Cô ấy có tính tình vui vẻ. She has a cheerful disposition. She has a cheerful disposition. Hóa chất. Chemical. Chemical. Bạn nên tránh xa các hóa chất độc hại. You should avoid toxic chemicals. You should avoid toxic chemicals. Ngực. Chest. Chest. Tôi cảm thấy tức ngực. I feel tightness in my chest. I feel tightness in my chest. Tuổi thơ, thời thơ ấu. Childhood. Childhood. Cho tôi xin một vé đi tuổi thơ. Give me a ticket to childhood.
Give me a ticket to childhood. Yêu cầu, thỉnh cầu. Claim. Claim. Bạn đòi tiền bảo hiểm chưa? Have you claimed insurance yet? Have you claimed insurance yet? Mệnh đề, câu ngắn. Clause. Clause. Dấu phẩy ngăn cách các mệnh đề trong câu. Commas separate clauses in sentences. Commas separate clauses in sentences. Dọn dẹp. Clear. Clear. Đến lượt bạn dọn bàn. It's your turn to clear the table. It's your turn to clear the table. Tài giỏi, khéo léo, lành nghề. Clever. Clever. Anh ấy rất khéo tay. He's clever with his hands. He's clever with his hands. Nhấp chuột. Click. Click. Hãy nhấp vào nút đăng ký nhé. Please click the subscribe button. Please click the subscribe button. Khách hàng. Client. Client. Họ là những khách hàng tiềm năng. They are potential clients. They are potential clients. Gần, không xa lắm. Close. Close. Đừng đến quá gần. Don't come too close. Don't come too close. Vải. Cloth. Cloth. Tôi thường sử dụng túi vải. I usually use cloth bags. I usually use cloth bags. Manh mối, đầu mối. Clue. Clue. Tôi chịu đấy. I have no clue. I have no clue. Huấn luyện. Coach. Coach. Ông ta đã huấn luyện hàng trăm cầu thủ. He has coached hundreds of players. He has coached hundreds of players. Than đá. Coal. Coal. Tôi cho thêm than vào đống lửa. I put more coal on the fire. I put more coal on the fire. Đồng tiền. Coin. Coin. Tôi tung đồng xu để quyết định. I tossed a coin to decide. I tossed a coin to decide. Bộ sưu tập. Collection. Collection. Tôi có một bộ sưu tập nước hoa. I have a perfume collection. I have a perfume collection. Có màu sắc rực rỡ. Colored. Colored. Tôi không có bút chì màu. I don't have colored pencils. I don't have colored pencils. Kết hợp, trộn. Combine. Combine. Bạn có thể kết hợp cả hai. You are able to combine the two. You are able to combine the two. Bình luận, bày tỏ ý kiến. Comment. Comment. Hãy bình luận bên dưới. Please comment below. Please comment below. Thuộc về thương mại. Commercial. Commercial. Luật thương mại. Commercial law. Commercial law. Phạm. Commit. Commit. Anh ta đã phạm nhiều tội ác. He committed many crimes. He committed many crimes.
Liên lạc, giao tiếp. Communication. Communication. Tôi học các kỹ năng giao tiếp. I learned communication skills. I learned communication skills. Sự so sánh. Comparison. Comparison. Không thể so sánh được. There's no comparison. There's no comparison. Cạnh tranh, đua tranh. Competitive. Competitive. Thị trường ngày nay rất cạnh tranh. Today's market is very competitive. Today's market is very competitive. Người tham gia cuộc thi, thí sinh. Competitor. Competitor. Cô ấy là thí sinh nhỏ tuổi nhất. She's the youngest competitor. She's the youngest competitor. Sự phàn nàn, khiếu nại. Complaint. Complaint. Tôi sẽ nộp đơn khiếu nại. I will file a complaint. I will file a complaint. Phức tạp. Complex. Complex. Thế giới ngày càng phức tạp. The world is increasing complex. The world is increasing complex. Tập trung. Concentrate. Concentrate. Tôi đang cố gắng tập trung. I'm trying to concentrate. I'm trying to concentrate. Kết luận. Conclude. Conclude. Còn quá sớm để kết luận. It is too early to conclude. It is too early to conclude. Phần kết luận. Conclusion. Conclusion. Bạn không thể đưa ra kết luận như thế được. You can't draw that conclusion. You can't draw that conclusion. Tự tin. Confident. Confident. Tôi cảm thấy tự tin. I'm feeling confident. I'm feeling confident. Xác nhận, chứng thực. Confirm. Confirm. Thông tin đó đã được xác nhận. That information has been confirmed. That information has been confirmed. Gây nhầm lẫn, gây bối rối. Confuse. Confuse. Báo cáo của bạn gây nhầm lẫn cho người xem. Your report confuses viewers. Your report confuses viewers. Bối rối, lầm lẫn. Confused. Confused. Mình không hiểu lắm. I'm confused. I'm confused. Mối liên quan, mối quan hệ. Connection. Connection. Mối quan hệ của bạn với anh ta là gì? What is your connection with him? What is your connection with him? Kết quả, hậu quả. Consequence. Consequence. Mọi hành động đều có hậu quả. All actions have consequences. All actions have consequences. Gồm có. Consist. Consist. Nhóm của tôi gồm 5 thành viên. My team consists of 5 members. My team consists of 5 members. Tiêu thụ. Consume. Consume. Xe này ít hao xăng. This car consumes less gas. This car consumes less gas. Người tiêu dùng. Consumer.
Consumer. Hãy là người tiêu dùng thông minh. Be a smart consumer. Be a smart consumer. Liên hệ. Contact. Contact. Đừng ngần ngại liên hệ với chúng tôi. Please feel free to contact us. Please feel free to contact us. Vật để chứa như thùng, lọ. Container. Container. Chúng ta không có đồ đựng. We have no containers. We have no containers. Nội dung. Content. Content. Nội dung bức thư là gì? What is the letter's content? What is the letter's content? Tiếp diễn, không ngừng. Continuous. Continuous. Mưa không ngớt từ sáng đến giờ. The rain has been continuous since this morning. The rain has been continuous since this morning. Sự tương phản. Contrast. Contrast. Sự tương phản giữa hai chúng tôi rất rõ ràng. The contrast between us is very clear. The contrast between us is very clear. Tiện lợi, thuận tiện. Convenient. Convenient. Tiện nhỉ. How convenient. How convenient. Thuyết phục, làm nghe theo. Convince. Convince. Thật khó để thuyết phục anh ta. It's difficult to convince him. It's difficult to convince him. Làm mát, làm nguội. Cool. Cool. Để cho bánh nguội đã. Leave the cake to cool. Leave the cake to cool. Trang phục, đồ hóa trang. Costume. Costume. Anh ta mặc trang phục cao bồi. He wears a cowboy costume. He wears a cowboy costume. Căn nhà nhỏ. Cottage. Cottage. Tôi có một ngôi nhà nhỏ trong rừng. I have a cottage in the woods. I have a cottage in the woods. Kiểm đếm. Count. Count. Việc kiểm phiếu nên được làm lại. The vote count should be repeated. The vote count should be repeated. Nông thôn. Countryside. Countryside. Tôi thích sống ở nông thôn. I like living in the countryside. I like living in the countryside. Tòa án. Court. Court. Anh nhận được lệnh triệu tập của tòa án. He received a court summons. He received a court summons. Bìa sách. Cover. Cover. Hình ảnh của cô ấy xuất hiện trên trang bìa tạp chí. Her image graced the magazine cover. Her image graced the magazine cover. Có mái che. Covered. Covered. Chúng tôi ngồi trong khu vực có mái che. We sat in the covered area. We sat in the covered area. Màu kem. Cream. Cream. Cô ấy đội một chiếc mũ màu kem. She wears a cream hat. She wears a cream hat. Hình sự, thuộc về tội hoặc phạm tội. Criminal. Criminal. Luật hình sự. Criminal law. Criminal law.
Tàn nhẫn. Cruel. Cruel. Sao bạn có thể tàn nhẫn như vậy? How could you be so cruel? How could you be so cruel? Thuộc về văn hóa. Cultural. Cultural. Vấn đề đầu tiên là sự khác biệt về văn hóa. The first problem is cultural differences. The first problem is cultural differences. Tiền tệ. Currency. Currency. Nội tệ và ngoại tệ. Local currency and foreign currency. Local currency and foreign currency. Hiện tại, hiện hành. Current. Current. Tôi hài lòng với tình hình hiện tại của tôi. I'm content with my current situation. I'm content with my current situation. Hiện nay, Currently. Currently. tôi hiện đang là thực tập sinh. I'm currently an intern. I'm currently an intern. Tấm màn. Curtain. Curtain. Nhớ kéo màn cửa lại. Don't forget to close the curtains. Don't forget to close the curtains. Phong tục. Custom. Custom. Đó là tục lệ ở nước tôi. That's the custom in my country. That's the custom in my country. Sự hạ giảm, sự cắt bớt. Cut. Cut. Họ đề xuất cắt giảm thuế. They proposed tax cuts. They proposed tax cuts. Hằng ngày. Daily. Daily. Tôi kiểm tra tài khoản ngân hàng hàng ngày. I check my bank account daily. I check my bank account daily. Thiệt hại, hư hại. Damage. Damage. Cơn bão không gây thiệt hại nhiều. The storm didn't do much damage. The storm didn't do much damage. Sự thỏa thuận. Deal. Deal. Chúng ta làm một thỏa thuận nhé. I'll make a deal with you. I'll make a deal with you. Thập kỷ. Decade. Decade. Một thập kỷ là một khoảng thời gian 10 năm. A decade is a period of 10 years. A decade is a period of 10 years. Trang trí. Decorate. Decorate. Chúng ta sẽ trang trí cây thông Noel. We will decorate the Christmas tree. We will decorate the Christmas tree. Định nghĩa. Define. Define. Tình yêu rất khó định nghĩa. Love is difficult to define. Love is difficult to define. Chắc chắn, định rõ. Definite. Definite. Tôi cần một câu trả lời rõ ràng. I need a definite answer. I need a definite answer. Sự định nghĩa. Definition. Definition. Định nghĩa của bạn về thành công là gì? What's your definition of success? What's your definition of success? Giao. Deliver. Deliver. Bạn có thể giao chúng cho tôi vào ngày mai không? Can you deliver them to me tomorrow? Can you deliver them to me tomorrow? Sự khởi hành, sự rời khỏi. Departure. Departure.
Khởi hành đúng giờ. The departure is on schedule. The departure is on schedule. Cho dù. Despite. Despite. Tôi vẫn thất nghiệp dù đã xin việc rất nhiều. I'm still jobless despite applying for lots of jobs. I'm still jobless despite applying for lots of jobs. Điểm đến. Destination. Destination. Bạn đi đến đâu? What's your destination? What's your destination? Xác định, định rõ. Determine. Determine. Khó để xác định nguyên nhân gây bệnh. It's difficult to determine the cause of the illness. It's difficult to determine the cause of the illness. Đã xác định, quả quyết. Determined. Determined. Tôi quyết tâm bỏ thuốc. I'm determined to stop smoking. I'm determined to stop smoking. Sự phát triển. Development. Development. Nó tốt cho sự phát triển của em bé. It's helpful for baby development. It's helpful for baby development. Biểu đồ. Diagram. Diagram. Xem biểu đồ ở trang 10. See the diagram on page 10. See the diagram on page 10. Kim cương. Diamond. Diamond. Anh ấy sẽ mua cho tôi một chiếc nhẫn kim cương. He's going to buy me a diamond ring. He's going to buy me a diamond ring. Khó khăn. Difficulty. Difficulty. Chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn. We had many difficulties. We had many difficulties. Làm đạo diễn, chỉ đạo. Direct. Direct. Tôi làm đạo diễn cho vở kịch của trường. I directed the school play. I directed the school play. Trực tiếp, theo đường thẳng. Directly. Directly. Điều đó ảnh hưởng trực tiếp đến họ. That directly affects them. That directly affects them. Những chất làm cho thứ khác bẩn. Dirt. Dirt. Quần áo của tôi dính đầy bụi bẩn. My clothes were covered in dirt. My clothes were covered in dirt. Điều bất lợi. Disadvantage. Disadvantage. Không biết tiếng Anh là một bất lợi. Not knowing English is a disadvantage. Not knowing English is a disadvantage. Thất vọng. Disappointed. Disappointed. Tôi rất thất vọng về bạn. I'm very disappointed in you. I'm very disappointed in you. Làm chán nản, đáng thất vọng. Disappointing. Disappointing. Thật đáng thất vọng. It's very disappointing. It's very disappointing. Giảm giá. Discount. Discount. Giảm giá cho tôi được không? Can I get a discount? Can I get a discount? Không thích. Dislike. Dislike. Chúng tôi không ưa nhau. We dislike each other. We dislike each other. Chia. Divide. Divide. Tôi chia lớp thành 6 nhóm.
I divided the class into 6 groups. I divided the class into 6 groups. Phim tài liệu. Documentary. Documentary. Tôi đã xem một bộ phim tài liệu về nó. I saw a documentary about it. I saw a documentary about it. Quyên tặng, hiến tặng. Donate. Donate. Tôi đến để quyên góp những thứ này. I've come to donate these. I've come to donate these. Thành 2 hoặc thành 2 phần. Double. Double. Tôi tưởng mình nhìn một thành 2. I thought I was seeing double. I thought I was seeing double. Nghi ngờ. Doubt. Doubt. Tôi không nghi ngờ gì về điều đó. I have no doubt about it. I have no doubt about it. Mặc quần áo, ăn mặc. Dressed. Dressed. Cặp song sinh ăn mặc giống hệt nhau. The twins were dressed identically. The twins were dressed identically. Giọt. Drop. Drop. Những giọt mưa đầu tiên rơi xuống. The first drops of rain fell. The first drops of rain fell. Cái trống. Drum. Drum. Tôi đã từng chơi trống. I used to play drums. I used to play drums. Say. Drunk. Drunk. Tôi say chẳng biết gì nữa. I am blackout drunk. I am blackout drunk. Bụi. Dust. Dust. Bụi mịn rất có hại. Fine dust is very harmful. Fine dust is very harmful. Nhiệm vụ, bổn phận. Duty. Duty. Nghĩa vụ công dân. Civic duty. Civic duty. Động đất. Earthquake. Earthquake. Trận động đất xảy ra khi mọi người đang ngủ. The earthquake struck when people were asleep. The earthquake struck when people were asleep. Phía đông. Eastern. Eastern. Ngập lụt xảy ra ở phía đông thành phố. Flooding has occurred in the eastern city. Flooding has occurred in the eastern city. Thuộc về kinh tế. Economic. Economic. Khủng hoảng kinh tế. Economic crisis. Economic crisis. Kinh tế. Economy. Economy. Nền kinh tế đã tăng trưởng trở lại. The economy has grown again. The economy has grown again. Bờ rìa, phần xa trung tâm nhất của một vật. Edge. Edge. Quả bóng lăn tới mép bàn. The ball rolls to the table edge. The ball rolls to the table edge. Biên tập viên. Editor. Editor. Anh ấy là một biên tập viên thể thao. He is a sports editor. He is a sports editor. Giáo dục. Educate. Educate. Cô ấy học ở Mỹ. She was educated in the U.S. She was educated in the U.S. Người có học tập. Educated.
Educated. Tất cả chúng ta đều muốn được giáo dục. We all want to be educated. We all want to be educated. Thuộc về giáo dục, có tính giáo dục. Educational. Educational. Hãy chơi các trò chơi mang tính giáo dục. Let's play educational games. Let's play educational games. Hiệu quả. Effective. Effective. Phương pháp này hiệu quả hơn mong đợi. The method is more effective than hoped. The method is more effective than hoped. Có hiệu quả. Effectively. Effectively. Làm thế nào tôi có thể học hiệu quả? How can I study effectively? How can I study effectively? Sự cố gắng, sự nỗ lực. Effort. Effort. Chúng tôi đã bỏ rất nhiều công sức vào đó. We put a lot of effort into it. We put a lot of effort into it. Cuộc bầu cử. Election. Election. Các cuộc bầu cử được tổ chức hàng năm. Elections are held each year. Elections are held each year. Yếu tố. Element. Element. Chi phí là một yếu tố quan trọng của dự án. Cost was a key element of the project. Cost was a key element of the project. Lúng túng, xấu hổ, ngượng. Embarrassed. Embarrassed. Không có gì phải xấu hổ cả. There's nothing to be embarrassed about. There's nothing to be embarrassed about. Làm lúng túng, làm xấu hổ. Embarrassing. Embarrassing. Đó là một sai lầm đáng xấu hổ. It's an embarrassing mistake. It's an embarrassing mistake. Sự khẩn cấp, trường hợp khẩn cấp. Emergency. Emergency. Chúng ta phải hạ cánh khẩn cấp. We must make an emergency landing. We must make an emergency landing. Cảm xúc, sự xúc động. Emotion. Emotion. Sợ hãi là cảm xúc bình thường của con người. Fear is a normal human emotion. Fear is a normal human emotion. Việc làm, sự thuê người, sự làm công. Employment. Employment. Tôi đã ký hợp đồng lao động. I signed an employment contract. I signed an employment contract. Làm cho trống rỗng, đổ, trút. Empty. Empty. Anh ta rút sạch tiền của tôi. He emptied my account. He emptied my account. Khuyến khích. Encourage. Encourage. Họ khuyến khích tài năng trẻ. They encourage young talent. They encourage young talent. Kẻ địch, kẻ thù. Enemy. Enemy. Hãy đoàn kết chống lại kẻ thù chung. Let's unite against the common enemy. Let's unite against the common enemy. Đã đính hôn. Engaged. Engaged. Chúng tôi đã đính hôn vào tuần trước. We got engaged last week. We got engaged last week. Nghề kỹ sư, công việc của kỹ sư. Engineering. Engineering. Tôi có bằng kỹ sư. I have an engineering degree.
I have an engineering degree. Cung cấp giải trí, làm ai đó vui vẻ. Entertain. Entertain. Tôi không ở đây để mua vui cho bạn. I'm not here to entertain you. I'm not here to entertain you. Sự giải trí. Entertainment. Entertainment. Tôi làm trong ngành giải trí. I work in the entertainment industry. I work in the entertainment industry. Cổng vào. Entrance. Entrance. Tôi không biết lối vào ở đâu. I don't know where the entrance is. I don't know where the entrance is. Sự đi vào. Entry. Entry. Cấm vào. No entry. No entry. Thuộc về môi trường. Environmental. Environmental. Tôi hiện là một luật sư môi trường. I'm an environmental lawyer now. I'm an environmental lawyer now. Tập, phần, tập phim. Episode. Episode. Phim này có 10 tập. The film has 10 episodes. The film has 10 episodes. Bằng nhau, bình đẳng. Equal. Equal. Cắt nó thành 4 phần bằng nhau. Cut it into 4 equal parts. Cut it into 4 equal parts. Như nhau, đều nhau. Equally. Equally. Chúng đều quan trọng như nhau. They are equally important. They are equally important. Bỏ trốn, thoát khỏi. Escape. Escape. Tên tù nhân đã bỏ trốn. The prisoner has escaped. The prisoner has escaped. Thiết yếu, cần thiết. Essential. Essential. Lắng nghe là kỹ năng giao tiếp cần thiết. Listening is an essential communication skill. Listening is an essential communication skill. Sau cùng. Eventually. Eventually. Cuối cùng cô ấy sẽ hiểu thôi. She'll understand eventually. She'll understand eventually. Khám, kiểm tra. Examine. Examine. Bác sĩ khám cho tôi. The doctor examined me. The doctor examined me. Ngoại trừ. Except. Except. Tôi không nhớ gì ngoại trừ tôi là giáo viên. I remember nothing except that I'm a teacher. I remember nothing except that I'm a teacher. Trao đổi. Exchange. Exchange. Tôi muốn đổi sang cái mới. I'd like to exchange it for a new one. I'd like to exchange it for a new one. Phấn khích, hào hứng. Excitement. Excitement. Tôi vỗ tay phấn khích. I clapped my hands in excitement. I clapped my hands in excitement. Cuộc triển lãm, sự trưng bày. Exhibition. Exhibition. Triển lãm nghệ thuật. An art exhibition. An art exhibition. Mở rộng, trở nên lớn hơn. Expand. Expand. Họ đã mở rộng sân bay này. They expanded this airport. They expanded this airport.
hy vọng, kỳ vọng. Expected. Expected. Đó chỉ là con số dự kiến. That's just an expected number. That's just an expected number. Cuộc thám hiểm, cuộc hành trình. Expedition. Expedition. Anh ấy dẫn đầu đoàn thám hiểm đến Bắc Cực. He led an expedition to the Arctic. He led an expedition to the Arctic. Trải qua, nếm mùi. Experience. Experience. Họ đã trải qua cảnh nghèo đói trong thời gian dài. They experienced poverty for a long time. They experienced poverty for a long time. Có kinh nghiệm. Experienced. Experienced. Anh ấy không có nhiều kinh nghiệm. He isn't very experienced. He isn't very experienced. Làm thí nghiệm, thực nghiệm. Experiment. Experiment. Họ đã thử nghiệm thành công. They experimented successfully. They experimented successfully. Nổ tung. Explode. Explode. Đầu tôi sắp nổ tung. My head is going to explode. My head is going to explode. Khám phá. Explore. Explore. Cùng khám phá khu rừng nào. Let's explore the woods. Let's explore the woods. Vụ nổ. Explosion. Explosion. Vụ nổ hạt nhân. A nuclear explosion. A nuclear explosion. Xuất khẩu. Export. Export. Trái cây được đóng gói để xuất khẩu. The fruit is packaged for export. The fruit is packaged for export. Nhiều hơn bình thường. Extra. Extra. Họ nói sẽ trả thêm tiền. They said they'd pay extra. They said they'd pay extra. Đối diện, đối mặt. Face. Face. Chúng ta buộc phải đối mặt với thực tế. We are forced to face reality. We are forced to face reality. Khá, kha khá. Fairly. Fairly. Đây là một vấn đề khá phổ biến. This is a fairly common problem. This is a fairly common problem. Thân thuộc. Familiar. Familiar. Trông bạn quen lắm. You look familiar. You look familiar. Muốn, thích. Fancy. Fancy. Bạn có thích đi chơi tối nay không? Do you fancy going out this evening? Do you fancy going out this evening? Ở khoảng cách xa, xa xôi. Far. Far. Tôi nhìn thấy nó ở cuối phòng. I saw it at the far end of the room. I saw it at the far end of the room. Lôi cuốn, hấp dẫn. Fascinating. Fascinating. Câu chuyện thật hấp dẫn. The story is fascinating. The story is fascinating. Đúng mốt, hợp thời trang. Fashionable. Fashionable. Trông bạn thời trang lắm. You look very fashionable. You look very fashionable. Đóng lại, buộc chặt, thắt chặt.
Fasten. Fasten. Cài dây an toàn lại. Fasten your seat belt. Fasten your seat belt. Ân huệ, đặc ân. Favor. Favor. Giúp tôi một việc. Do me a favor. Do me a favor. Lo sợ, kinh hãi. Fear. Fear. Đừng sợ. Never fear. Never fear. Tả những nét đặc biệt, nổi bật. Feature. Feature. Thiết kế mới nhất có đính ngọc trai. The latest design features pearl accents. The latest design features pearl accents. Hàng rào. Fence. Fence. Tôi sửa lại hàng rào. I repaired a fence. I repaired a fence. Sự chiến đấu, sự giao tranh. Fighting. Fighting. Giao tranh nổ ra trong thành phố đêm qua. Fighting broke out in the city last night. Fighting broke out in the city last night. Tài liệu, hồ sơ. File. File. Bộ phim dựa trên hồ sơ vụ án có thật. The film is based on a real-life case file. The film is based on a real-life case file. Thuộc về tài chính. Financial. Financial. Tôi gặp rắc rối tài chính. I have financial problems. I have financial problems. Sa thải. Fire. Fire. Họ đã sa thải anh ta. They fired him. They fired him. Khỏe mạnh về thể chất, sự vừa vặn. Fitness. Fitness. Đi bộ rất tốt cho sức khỏe và thể lực. Walking is good for health and fitness. Walking is good for health and fitness. Cố định. Fixed. Fixed. Họ sống bằng thu nhập cố định. They live on a fixed income. They live on a fixed income. Lá cờ. Flag. Flag. Lá cờ tung bay trong gió. The flag was flying in the wind. The flag was flying in the wind. Ngập lụt, nước ngập. Flood. Flood. Mưa lớn gây lũ lụt ở nhiều nơi. Heavy rain has caused floods in many places. Heavy rain has caused floods in many places. Bột, bột mì. Flour. Flour. Tôi trộn bột mì với sữa. I mixed flour with milk. I mixed flour with milk. Chảy, tuôn ra. Flow. Flow. Sông chảy ra biển. The river flows into the sea. The river flows into the sea. Gấp lại, gập lại. Fold. Fold. Tôi gấp quần áo. I fold up the clothes. I fold up the clothes. Dân gian. Folk. Folk. Tôi sẽ đến triển lãm nghệ thuật dân gian. I'll go to a folk art exhibition. I'll go to a folk art exhibition. Người hoặc thứ sau đây. Following. Following. Những người sau đây đã được chọn, bạn và tôi.
The following have been chosen, you and I. The following have been chosen, you and I. Vũ lực. Force. Force. Họ sử dụng vũ lực. They use force. They use force. Mãi mãi. Forever. Forever. Bạn có thể giữ nó mãi mãi. You can keep it forever. You can keep it forever. Khung. Frame. Frame. Tôi sơn khung cửa. I painted the door frame. I painted the door frame. Đóng băng. Freeze. Freeze. Nước bị đóng băng. The water is frozen. The water is frozen. Thường xuyên. Frequently. Frequently. Luật thay đổi thường xuyên. The law changes frequently. The law changes frequently. Tình bạn bè, tình thân hữu. Friendship. Friendship. Đây là khởi đầu của một tình bạn đẹp. This is the beginning of a beautiful friendship. This is the beginning of a beautiful friendship. Làm người khác hoảng sợ. Frighten. Frighten. Xin lỗi, tôi không có ý làm bạn sợ. Sorry, I didn't mean to frighten you. Sorry, I didn't mean to frighten you. Sợ hãi, sợ hãi. Frightened. Frightened. Tôi sợ lắm. I'm so frightened. I'm so frightened. Đáng sợ. Frightening. Frightening. Tiếng ồn thật đáng sợ. The noise was frightening. The noise was frightening. Đông cứng. Frozen. Frozen. Tôi mua cá đông lạnh. I buy frozen fish. I buy frozen fish. Chiên rán. Fry. Fry. Ai sẽ chiên cá đây? Who will fry the fish? Who will fry the fish? Nhiên liệu. Fuel. Fuel. Chúng ta sắp hết nhiên liệu. We're low on fuel. We're low on fuel. Chức năng. Function. Function. Chức năng của tim là gì? What is the heart's function? What is the heart's function? Lông thú. Fur. Fur. Con mèo liếm lông của nó. The cat licked its fur. The cat licked its fur. Xa hơn. Further. Further. Tôi quá mệt để đi xa hơn nữa. I'm too tired to go further. I'm too tired to go further. Nhà để ô tô, nơi sửa xe. Garage. Garage. Tôi cho xe vào gara. I put the car in the garage. I put the car in the garage. Tập trung, tụ họp. Gather. Gather. Họ tập hợp lại để tấn công. They gather to attack. They gather to attack. Bởi hầu hết mọi người, thông thường. Generally. Generally. Người ta thường tin rằng ma tồn tại. It is generally believed that ghosts exist.
It is generally believed that ghosts exist. Thế hệ. Generation. Generation. Khoảng cách thế hệ. Generation gap. Generation gap. Độ lượng, hào phóng. Generous. Generous. Bạn thật hào phóng. You're so generous. You're so generous. Dịu dàng. Gentle. Gentle. Cô ấy tốt bụng và dịu dàng. She is kind and gentle. She is kind and gentle. Quý ông. Gentleman. Gentleman. Có một quý ông đang chờ gặp bạn. There's a gentleman waiting to see you. There's a gentleman waiting to see you. Hồn ma, ma quỷ. Ghost. Ghost. Bạn đã bao giờ thấy ma chưa? Have you ever seen a ghost? Have you ever seen a ghost? Khổng lồ, phi thường. Giant. Giant. Đó là một con rồng khổng lồ. It's a giant dragon. It's a giant dragon. Vui mừng. Glad. Glad. Rất vui được gặp lại bạn. I'm glad to see you again. I'm glad to see you again. Toàn cầu. Global. Global. Nền kinh tế toàn cầu đang tăng trưởng. The global economy is growing. The global economy is growing. Găng tay. Glove. Glove. Găng tay cao su. Rubber glove. Rubber glove. Lượt, lần. Go. Go. Giá $2 một lượt. It's $2 a go. It's $2 a go. Hàng hóa để bán. Goods. Goods. Cửa hàng của tôi bán đồ điện. My shop sells electrical goods. My shop sells electrical goods. Điểm số. Grade. Grade. Tôi bị điểm kém. I got a failing grade. I got a failing grade. Tốt nghiệp. Graduate. Graduate. Cô ấy tốt nghiệp trung học năm ngoái. She graduated high school last year. She graduated high school last year. Ngũ cốc. Grain. Grain. Ngũ cốc nguyên cám. Whole grain. Whole grain. Biết ơn, tri ân. Grateful. Grateful. Chúng tôi rất biết ơn. We are grateful. We are grateful. Sự phát triển, sự gia tăng. Growth. Growth. Nước cần thiết cho sự phát triển của thực vật. Water is essential for plant growth. Water is essential for plant growth. Bảo vệ. Guard. Guard. Bạn đứng canh cửa. You guard the door. You guard the door. Phạm tội, có tội. Guilty. Guilty. Anh ta phạm tội lừa đảo. He was guilty of fraud. He was guilty of fraud. Đưa, truyền cho. Hand.
Hand. Cô ấy đưa cho tôi cuốn sách. She handed me the book. She handed me the book. Treo. Hang. Hang. Tôi treo áo khoác lên móc. I hang my coat on the hook. I hang my coat on the hook. Niềm hạnh phúc. Happiness. Happiness. Tôi sẽ mang lại hạnh phúc cho cô ấy. I will bring her happiness. I will bring her happiness. Hầu như không. Hardly. Hardly. Tôi hầu như không đi ngủ trước nửa đêm. I hardly go to bed before midnight. I hardly go to bed before midnight. Sự thù oán, sự căm ghét. Hate. Hate. Em gái tôi rất ghét nhện. My sister has a deep hate for spiders. My sister has a deep hate for spiders. Tiến về, hướng về, đi về. Head. Head. Tôi đang đến văn phòng. I'm heading to the office. I'm heading to the office. Tiêu đề. Headline. Headline. Tôi chỉ đọc lướt qua các tiêu đề. I just scanned the headlines. I just scanned the headlines. Hệ thống sưởi. Heating. Heating. Ai tắt máy sưởi rồi? Who turned the heating off? Who turned the heating off? Nặng nề, số lượng lớn. Heavily. Heavily. Trời đang mưa rất to. It's raining heavily. It's raining heavily. Trực thăng. Helicopter. Helicopter. Tôi có thể lái trực thăng. I can fly a helicopter. I can fly a helicopter. Làm nổi bật, nêu bật. Highlight. Highlight. Tôi đã đánh dấu các từ khóa. I highlighted the keywords. I highlighted the keywords. Rất, ở mức độ cao. Highly. Highly. Anh ấy rất được kính trọng. He is highly respected. He is highly respected. Thuê. Hire. Hire. Tại sao chúng tôi nên thuê bạn? Why should we hire you? Why should we hire you? Nổi tiếng hoặc quan trọng trong lịch sử. Historic. Historic. Họ đến thăm các di tích lịch sử. They visited historic monuments. They visited historic monuments. Thuộc về lịch sử. Historical. Historical. Câu chuyện dựa trên sự thật lịch sử. Story based on historical facts. Story based on historical facts. Thật thà, chân thật, trung thực. Honest. Honest. Chúng ta phải trung thực với nhau. We've got to be honest with each other. We've got to be honest with each other. Kinh khủng, tệ hại. Horrible. Horrible. Thời tiết thật kinh khủng. The weather is horrible. The weather is horrible. Kinh dị, rùng rợn. Horror. Horror. Nhìn như phim kinh dị Nhật vậy. It looks like a Japanese horror movie. It looks like a Japanese horror movie.
Người tiếp đón, chủ nhà trọ. Host. Host. Nước chủ nhà. The host nation. The host nation. Săn bắn, tìm kiếm. Hunt. Hunt. Sư tử săn mồi. Lions hunt their prey. Lions hunt their prey. Bão, cuồng phong. Hurricane. Hurricane. Nó giống như một cơn cuồng phong. It was like a hurricane. It was like a hurricane. Hành động nhanh chóng. Hurry. Hurry. Nhanh lên nào. Hurry up. Hurry up. Danh tính, bản sắc. Identity. Identity. Danh tính của bạn sẽ được giữ bí mật. Your identity will be kept secret. Your identity will be kept secret. Phớt lờ, bỏ qua. Ignore. Ignore. Tôi không thể phớt lờ nó được. I can't ignore it. I can't ignore it. Bất hợp pháp. Illegal. Illegal. Vượt đèn đỏ là vi phạm pháp luật. Running red lights is illegal. Running red lights is illegal. Tưởng tượng. Imaginary. Imaginary. Rồng là sinh vật tưởng tượng. Dragons are imaginary creatures. Dragons are imaginary creatures. Ngay tức khắc. Immediate. Immediate. Họ đã hành động ngay lập tức. They took immediate action. They took immediate action. Người nhập cư. Immigrant. Immigrant. Chúng tôi thu hút những người nhập cư lành nghề. We attract skilled immigrants. We attract skilled immigrants. Tác động, ảnh hưởng. Impact. Impact. Các tác động là tích cực. The impacts are positive. The impacts are positive. Nhập khẩu. Import. Import. Chúng tôi nhập khẩu trái cây từ Hàn Quốc. We import fruit from Korea. We import fruit from Korea. Tầm quan trọng. Importance. Importance. Đây là vấn đề cực kỳ quan trọng. This is a matter of the utmost importance. This is a matter of the utmost importance. Ấn tượng, cảm tưởng. Impression. Impression. Đó là ấn tượng đầu tiên của tôi về anh ấy. It was my first impression of him. It was my first impression of him. Gây ấn tượng sâu sắc, xúc động. Impressive. Impressive. Màn trình diễn của bạn thật ấn tượng. Your performance is impressive. Your performance is impressive. Sự cải tiến, sự cải thiện. Improvement. Improvement. Quyết tâm không ngừng cải thiện bản thân. Commit yourself to constant improvement. Commit yourself to constant improvement. Vô cùng, cực kỳ, theo cách khó tin. Incredibly. Incredibly. Bạn cực kỳ thông minh. You're incredibly clever. You're incredibly clever. Thực vậy, quả thực. Indeed. Indeed.
Quả thực cảm ơn bạn rất nhiều. Thank you very much indeed. Thank you very much indeed. Biểu thị, cho biết, chỉ ra. Indicate. Indicate. Kết quả khảo sát cho thấy sự hài lòng. The survey results indicate satisfaction. The survey results indicate satisfaction. Gián tiếp. Indirect. Indirect. Tiền thuê nhà là một chi phí gián tiếp. Rent is an indirect cost. Rent is an indirect cost. Trong nhà. Indoor. Indoor. Chất lượng không khí trong nhà rất quan trọng. Indoor air quality is critical. Indoor air quality is critical. Bên trong hoặc ở trong một tòa nhà. Indoors. Indoors. Tôi đang xem TV trong nhà. I'm watching TV indoors. I'm watching TV indoors. Ảnh hưởng, thế lực. Influence. Influence. Tôi không muốn ảnh hưởng đến quyết định của bạn. I don't want to influence your decision. I don't want to influence your decision. Nguyên liệu, thành phần. Ingredient. Ingredient. Trộn tất cả các nguyên liệu lại với nhau. Mix all the ingredients together. Mix all the ingredients together. Làm bị thương, làm hại. Injure. Injure. Tất cả chúng đều có thể làm bạn bị thương. All of them can injure you. All of them can injure you. Bị thương, bị tổn thương. Injured. Injured. Cậu ta có một bàn tay bị thương. He has an injured hand. He has an injured hand. Vô tội. Innocent. Innocent. Tôi tin cô ấy vô tội. I believe she is innocent. I believe she is innocent. Sự thông minh, trí óc. Intelligence. Intelligence. Trí tuệ nhân tạo. Artificial intelligence. Artificial intelligence. Có ý định, dự định. Intend. Intend. Tôi dự định sẽ nghỉ hưu trong năm nay. I intend to retire this year. I intend to retire this year. Chủ đích, ý định. Intention. Intention. Tôi không có ý định thay đổi công việc. I have no intention of changing jobs. I have no intention of changing jobs. Đầu tư. Invest. Invest. Chúng tôi đầu tư rất nhiều vào giáo dục. We invest a lot in education. We invest a lot in education. Hành động để tìm ra sự thật, khảo sát. Investigate. Investigate. Cảnh sát sẽ điều tra. The police will investigate. The police will investigate. Tham gia, có liên quan, dính líu. Involved. Involved. Tôi không muốn dính líu đến những chuyện như vậy. I don't want to get involved in that sort of thing. I don't want to get involved in that sort of thing. Sắt. Iron. Iron. Sắt rất dễ bị rỉ sét. Iron rusts easily. Iron rusts easily.
Vấn đề. issue, issue. Bạn đang trốn tránh vấn đề. You're avoiding the issue. You're avoiding the issue. Tạp chí, tờ báo theo chuyên đề. Journal, journal. Tạp chí khoa học. A scientific journal. A scientific journal. Phán xét, đánh giá. Judge, judge. Đừng đánh giá con người qua vẻ bề ngoài. Don't judge people by their appearance. Don't judge people by their appearance. Say mê, ham thích. Keen, keen. Tôi rất thích xe hơi. I'm keen on cars. I'm keen on cars. Nhập thông tin bằng bàn phím. Key, key. Gõ mật khẩu của bạn vào. Key in your password. Key in your password. Bàn phím. Keyboard, keyboard. Đây là một bàn phím làm bằng gỗ. This is a keyboard made of wood. This is a keyboard made of wood. Đá. Kick, kick. Cô ấy đá vào đầu gối tôi. She kicked me in the knee. She kicked me in the knee. Ân cần, tử tế, có lòng tốt. Kind, kind. Cô ấy có trái tim nhân hậu. She has a kind heart. She has a kind heart. Hôn, nụ hôn. Kiss, kiss. Tôi hôn chúc mẹ ngủ ngon. I kissed my mother good night. I kissed my mother good night. Tiếng gõ cửa, tiếng gõ. Knock, knock. Có tiếng gõ cửa. There was a knock at the door. There was a knock at the door. Dán nhãn, ghi nhãn. Label, label. Hành lý của tôi được dán nhãn rõ ràng. My luggage is clearly labeled. My luggage is clearly labeled. Phòng thí nghiệm. Laboratory, laboratory. Chúng tôi làm việc trong phòng thí nghiệm. We work in a laboratory. We work in a laboratory. Sự thiếu. Lack, lack. Tôi mệt mỏi vì thiếu ngủ. I'm tired from lack of sleep. I'm tired from lack of sleep. Gần đây nhất, mới nhất. Latest, latest. Tôi đã cập nhật lên phiên bản mới nhất. I updated to the latest version. I updated to the latest version. Đặt ai hoặc cái gì đó vào vị trí cụ thể. Lay, lay. Đặt tay lên vai anh ấy nào. Lay your hand on his shoulder. Lay your hand on his shoulder. Lớp. Layer, layer. Một lớp bụi bao phủ cuốn sách. A layer of dust covers the book. A layer of dust covers the book. Vị trí đứng đầu, dẫn đầu. Lead, lead. Anh ấy đã dẫn đầu trong cuộc đua. He took the lead in the race. He took the lead in the race. Quan trọng nhất hoặc thành công nhất. Leading, leading. Anh ấy là một chuyên gia hàng đầu. He's a leading expert. He's a leading expert.
lá cây, leaf, leaf. cây rụng lá vào mùa đông, Trees shed their leaves in winter. Trees shed their leaves in winter. da thú, Leather, leather. chiếc áo khoác được làm bằng da, The coat is made of leather. The coat is made of leather. hợp pháp, theo pháp luật, Legal, legal. điều này có hợp pháp không? Is this legal? Is this legal? Thời gian rảnh rỗi, Leisure, leisure. họ hiếm khi rảnh rỗi, They're seldom at leisure. They're seldom at leisure. chiều dài, Length, length. tôi đo chiều dài của cái bàn, I measured the table's length. I measured the table's length. có bề mặt phẳng, không dốc, Level, level. tìm chỗ đất bằng phẳng để dựng lều, Find level ground to pitch the tent on. Find level ground to pitch the tent on. nằm, Lie, lie. tôi thích nằm trên giường và nghe nhạc, I like to lie in bed and listen to music. I like to lie in bed and listen to music. những thứ mà bạn thích, Like, like. họ thảo luận về cuộc sống, sở thích và sự nghiệp, They discuss life, likes, and careers. They discuss life, likes, and careers. giới hạn, phạm vi được quy định, Limit, limit. không có giới hạn độ tuổi cho các ứng viên, There's no age limit for applicants. There's no age limit for applicants. môi, Lip, lip. môi trên, môi dưới, Upper lip, lower lip. Upper lip, lower lip. dạng lỏng, thể lỏng, Liquid, liquid. mưa là nước ở thể lỏng trong dạng giọt, Rain is liquid water in droplets. Rain is liquid water in droplets. văn học, văn chương, Literature, literature. tác phẩm văn học, Works of literature. Works of literature. sống, hoạt động, Live, live. họ sử dụng mồi sống để câu cá, They use live bait to fish. They use live bait to fish. còn sống, đang tồn tại, Living, living. nước quan trọng cho mọi sinh vật sống, Water is important for all living things. Water is important for all living things. cư dân, người dân địa phương, Local, local. người dân địa phương rất thân thiện, The locals are very friendly. The locals are very friendly. định vị, tìm vị trí, Locate, locate. họ vẫn chưa xác định được nguồn gốc âm thanh, They haven't yet located the sound source. They haven't yet located the sound source. nằm, đã ở một nơi cụ thể, Located, located. họ có một khách sạn nằm ở trung tâm, They have a centrally located hotel. They have a centrally located hotel.
Vị trí, địa điểm. Location. Location. Địa điểm bí mật. A secret location. A secret location. Cô đơn. Lonely. Lonely. Tôi cảm thấy cô đơn và nhớ nhà. I feel lonely and homesick. I feel lonely and homesick. Sự mất, sự bỏ mất, sự mất mát. Loss. Loss. Bảo hiểm bao gồm các mất mát và thiệt hại. Insurance covers losses and damages. Insurance covers losses and damages. Sự xa xỉ, sự xa hoa. Luxury. Luxury. Họ sống trong cảnh xa hoa. They live in the lap of luxury. They live in the lap of luxury. Điên rồ, tức giận. Mad. Mad. Đừng giận. Don't be mad. Don't be mad. Ảo thuật, phép thuật, ma thuật. Magic. Magic. Tôi làm ảo thuật tại bữa tiệc ngày hôm qua. I did magic at yesterday's party. I did magic at yesterday's party. Chủ yếu, phần lớn. Mainly. Mainly. Cậu ta ăn chủ yếu là trái cây. He eats mainly fruit. He eats mainly fruit. Trung tâm mua sắm. Mall. Mall. Tôi đi chơi ở trung tâm mua sắm. I hang out at the mall. I hang out at the mall. Sự quản lý. Management. Management. Tôi học quản lý khách sạn. I studied hotel management. I studied hotel management. Tiếp thị. Market. Market. Họ tiếp thị sản phẩm của họ. They market their products. They market their products. Sự tiếp thị. Marketing. Marketing. Chuyên ngành của tôi là tiếp thị. My major is marketing. My major is marketing. Hôn nhân, kết hôn. Marriage. Marriage. Hôn nhân của cô ấy đã tan vỡ. Her marriage was broken. Her marriage was broken. Trong khi đó, trong lúc ấy. Meanwhile. Meanwhile. Trong lúc đó, bạn có thể ngủ một chút. Meanwhile, you can snooze a bit. Meanwhile, you can snooze a bit. Đo lường. Measure. Measure. Y tá đo huyết áp cho tôi. The nurse measured my blood pressure. The nurse measured my blood pressure. Trung bình. Medium. Medium. Tôi muốn một chiếc áo thun cỡ vừa. I'd like a medium t-shirt. I'd like a medium t-shirt. Thuộc tâm thần, thuộc tinh thần. Mental. Mental. Rối loạn tâm thần. A mental disorder. A mental disorder. Sự nói đến, sự đề cập. Mention. Mention. Tôi không đề cập đến công việc của cô ấy. I made no mention of her work. I made no mention of her work. Sự lộn xộn. Mess. Mess. Đừng làm bừa bộn.
Don't make a mess. Don't make a mess. Nhẹ, ôn hòa, êm dịu. Mild. Mild. Tôi bị dị ứng nhẹ với phấn hoa. I have a mild allergy to pollen. I have a mild allergy to pollen. Mỏ. Mine. Mine. Anh ấy làm việc trong mỏ. He worked in the mine. He worked in the mine. Pha trộn, trộn, pha lẫn. Mix. Mix. Tôi trộn màu xanh lam và màu vàng. I mix blue and yellow. I mix blue and yellow. Hỗn hợp, sự kết hợp nhiều thứ. Mixture. Mixture. Đó là hỗn hợp của bùn và đất sét. It's a mixture of silt and clay. It's a mixture of silt and clay. Tâm trạng. Mood. Mood. Tôi không có tâm trạng. I'm not in the mood. I'm not in the mood. Sự chuyển động, sự xê dịch. Move. Move. Họ đang theo dõi nhất cử nhất động của tôi. They're watching my every move. They're watching my every move. Bùn sình. Mud. Mud. Chiếc xe bị mắc kẹt trong bùn. The car was stuck in the mud. The car was stuck in the mud. Cơ bắp. Muscle. Muscle. Tôi muốn tăng cơ. I want to build muscle. I want to build muscle. Vở nhạc kịch. Musical. Musical. Tôi đã xem một vở nhạc kịch ở trường. I watched a musical at school. I watched a musical at school. Điều bí ẩn. Mystery. Mystery. Có một chút bí ẩn về cô ấy. There's a bit of mystery about her. There's a bit of mystery about her. Móng tay, móng chân. Nail. Nail. Cái bấm móng tay. A nail clipper. A nail clipper. Chuyện kể, bài tường thuật. Narrative. Narrative. Câu chuyện này làm tôi khóc. This narrative makes me cry. This narrative makes me cry. Quốc gia, nước. Nation. Nation. Liên Hiệp Quốc. United Nations. United Nations. Thuộc nơi sinh. Native. Native. Ngôn ngữ mẹ đẻ của tôi là tiếng Hàn. My native language is Korean. My native language is Korean. Một cách tự nhiên, đương nhiên. Naturally. Naturally. Đương nhiên, tôi phải lo lắng. Naturally, I must worry. Naturally, I must worry. Nhất thiết, tất yếu. Necessarily. Necessarily. Chưa hẳn. Not necessarily. Not necessarily. Cây kim. Needle. Needle. Tôi đang xỏ kim. I'm threading a needle. I'm threading a needle. Vùng lân cận, xóm, khu phố. Neighborhood. Neighborhood. Cả xóm đều biết chuyện.
The whole neighborhood knew about it. The whole neighborhood knew about it. Cũng không. Neither. Neither. Tớ cũng không. Me neither. Me neither. Lưới. Net. Net. Con rùa bị mắc vào lưới đánh cá. The turtle was caught in a fishing net. The turtle was caught in a fishing net. Người hoặc vật tiếp sau. Next. Next. Người tiếp theo đến là bạn. The next to arrive was you. The next to arrive was you. Mức bình thường, trạng thái thông thường. Normal. Normal. Lượng mưa trên mức bình thường. Rainfall is above normal. Rainfall is above normal. Nằm ở phía bắc, hướng về phía bắc. Northern. Northern. Anh ấy nói giọng miền Bắc. He speaks with a northern accent. He speaks with a northern accent. Chú ý, lưu ý. Note. Note. Lưu ý giá đã bao gồm thuế. Note that the price includes tax. Note that the price includes tax. Bởi vì một điều đang hoặc vừa mới xảy ra. Now. Now. Vì đã làm xong công việc nên tôi có thể nghỉ ngơi. Now that I have finished my work, I can relax. Now that I have finished my work, I can relax. Thuộc về hạt nhân. Nuclear. Nuclear. Nhà máy điện hạt nhân. A nuclear power plant. A nuclear power plant. Rõ ràng, tất nhiên. Obvious. Obvious. Không phải quá rõ rồi sao? Isn't it obvious? Isn't it obvious? Rõ ràng, hiển nhiên. Obviously. Obviously. Rõ ràng là có sự hiểu lầm ở đây. There's obviously some misunderstanding here. There's obviously some misunderstanding here. Dịp, cơ hội. Occasion. Occasion. Đây là một dịp đặc biệt. Uống đi nào. It's a special occasion. Have a drink. It's a special occasion. Have a drink. Xảy ra. Occur. Occur. Nó xảy ra khi nào? When did it occur? When did it occur? Kỳ lạ, bất thường. Odd. Odd. Họ là những người rất kỳ quặc. They're very odd people. They're very odd people. Chính thức. Official. Official. Tôi đã ký hợp đồng chính thức. I signed the official contract. I signed the official contract. Lỗi thời, cổ hủ. Old-fashioned. Old-fashioned. Cứ cho là tôi cổ hủ, nhưng tôi vẫn tin vào điều đó. Call me old-fashioned, but I believe in that. Call me old-fashioned, but I believe in that. Một ngay khi mà. Once. Once. Một khi tôi đã quyết, tôi sẽ theo đến cùng. Once I decide, I will follow through. Once I decide, I will follow through. Phẫu thuật. Operation. Operation.
Tôi có cần phẫu thuật không? Will I need an operation? Will I need an operation? Có tổ chức, có trật tự. Organized. Organized. Tội phạm có tổ chức. Organized crime. Organized crime. Người tổ chức. Organizer. Organizer. Anh ấy là người tổ chức sự kiện này. He is the organizer of this event. He is the organizer of this event. Bản gốc, nguyên bản. Original. Original. Bản làm lại hay hơn bản gốc. The remake was better than the original. The remake was better than the original. Ban đầu. Originally. Originally. Ban đầu tôi sở hữu ngôi nhà này. I originally owned this house. I originally owned this house. Thuộc ngoài trời. Outdoor. Outdoor. Chúng tôi tổ chức lễ cưới ngoài trời. We held an outdoor wedding. We held an outdoor wedding. Ở ngoài trời, ở ngoài nhà. Outdoors. Outdoors. Đám cưới được tổ chức ngoài trời. Weddings are held outdoors. Weddings are held outdoors. Gói, hộp. Pack. Pack. Cái gói này là gì vậy? What is this pack? What is this pack? Kiện hàng, bưu kiện. Package. Package. Kiện hàng của bạn sẽ được giao hôm nay. Your package will be delivered today. Your package will be delivered today. Đau đớn, làm đau đớn. Painful. Painful. Bạn còn đau lưng không? Is your back still painful? Is your back still painful? Tái nhợt, xanh xao. Pale. Pale. Trông bạn xanh quá. You look so pale. You look so pale. Cái chảo. Pan. Pan. Chiên cá trong chảo chống dính. Fry the fish in a nonstick pan. Fry the fish in a nonstick pan. Tham gia hoặc bị lôi cuốn vào. Participate. Participate. Có ai muốn tham gia không? Does anyone want to participate? Does anyone want to participate? Đặc biệt, nhiều hơn bình thường. Particularly. Particularly. Tôi thích bộ phim, đặc biệt là tập cuối. I liked the movie, particularly the last episode. I liked the movie, particularly the last episode. Giấy phép ra vào, vé, thẻ. Pass. Pass. Thẻ lên máy bay. A boarding pass. A boarding pass. Cảm xúc mạnh mẽ, đam mê. Passion. Passion. Âm nhạc là niềm say mê của tôi. Music is a passion of mine. Music is a passion of mine. Con đường, lối đi. Path. Path. Mỗi con đường đều có chông gai. Every path has its puddles. Every path has its puddles. Sự chi trả. Payment. Payment. Họ yêu cầu thanh toán trước. They demanded payment in advance.
They demanded payment in advance. Hòa bình, yên ổn, yên bình. Peaceful. Peaceful. Sáng Chủ nhật thật yên bình. Sunday mornings are peaceful. Sunday mornings are peaceful. Tỷ lệ phần trăm. Percentage. Percentage. Phần trăm chiến thắng của tôi là bao nhiêu? What is my winning percentage? What is my winning percentage? Hoàn toàn, hoàn hảo. Perfectly. Perfectly. Nó hoàn toàn đơn giản. It's perfectly simple. It's perfectly simple. Buổi biểu diễn. Performance. Performance. Buổi biểu diễn bắt đầu lúc 6 giờ. The performance starts at 6. The performance starts at 6. Với tư cách cá nhân, đích thân. Personally. Personally. Theo cá nhân tôi, thì tôi thích cái đó hơn. Personally, I prefer that one. Personally, I prefer that one. Thuyết phục. Persuade. Persuade. Tôi rất dễ bị thuyết phục. I'm very easily persuaded. I'm very easily persuaded. Nhiếp ảnh gia, thợ chụp hình. Photographer. Photographer. Cô ấy là một nhiếp ảnh gia nghiệp dư. She's an amateur photographer. She's an amateur photographer. Sự chụp ảnh, nhiếp ảnh. Photography. Photography. Bạn có thích nhiếp ảnh không? Do you like photography? Do you like photography? Cái ghim. Pin. Pin. Cô ấy dùng một cái ghim lớn. She uses a big pin. She uses a big pin. Đường ống, ống dẫn. Pipe. Pipe. Đường ống nước bị tắc. The water pipe is clogged. The water pipe is clogged. Đặt, để. Place. Place. Tôi đặt cuốn sách trong ngăn kéo. I placed the book in a drawer. I placed the book in a drawer. Sự lập kế hoạch. Planning. Planning. Giai đoạn lập kế hoạch rất quan trọng. The planning stage is critical. The planning stage is critical. Dễ thương, dễ chịu. Pleasant. Pleasant. Đây là một gia đình dễ thương. This is a pleasant family. This is a pleasant family. Niềm vui thích. Pleasure. Pleasure. Niềm vui đơn giản của bạn là gì? What's your simple pleasure? What's your simple pleasure? Nhiều, số lượng lớn. Plenty. Plenty. Uống nhiều nước vào. Drink plenty of water. Drink plenty of water. Cốt truyện. Plot. Plot. Phim có cốt truyện đơn giản. The movie has a simple plot. The movie has a simple plot. Thêm, cộng vào. Plus. Plus. 1 cộng 5 là 6. 1 plus 5 is 6. 1 plus 5 is 6. Bài thơ. Poem. Poem.
Tôi đã viết cho bạn một bài thơ. I wrote you a poem. I wrote you a poem. Nhà thơ. Poet. Poet. Lẽ ra tôi nên là một nhà thơ. Maybe I should have been a poet. Maybe I should have been a poet. Thơ ca nói chung. Poetry. Poetry. Tôi thích thơ trữ tình. I like lyric poetry. I like lyric poetry. Chỉ trỏ. Point. Point. Tôi chỉ vào món đồ chơi mà tôi muốn. I point to the toy I want. I point to the toy I want. Chất độc. Poison. Poison. Nấm này có độc. This mushroom contains poison. This mushroom contains poison. Có chất độc, độc. Poisonous. Poisonous. Đó là một con rắn độc. It's a poisonous snake. It's a poisonous snake. Chính sách. Policy. Policy. Chính sách xã hội. A social policy. A social policy. Thuộc về chính trị. Political. Political. Quyền lực chính trị của ông ấy đang suy yếu. His political power is abating. His political power is abating. Chính trị gia. Politician. Politician. Anh ấy là một chính trị gia. He's a politician. He's a politician. Chính trị. Politics. Politics. Tôi không muốn nói về chính trị. I don't want to talk about politics. I don't want to talk about politics. Cảng, hải cảng. Port. Port. Thành phố cảng. The port city. The port city. Chân dung. Portrait. Portrait. Tôi muốn vẽ chân dung của bạn. I want to paint your portrait. I want to paint your portrait. Có khả năng, có thể, có lẽ. Possibly. Possibly. Hôm nay tôi có thể về sớm được không? Could I possibly leave early today? Could I possibly leave early today? Cái xông, cái nồi. Pot. Pot. Tôi đậy nắp nồi. I set the lid on the pot. I set the lid on the pot. Đổ, rót. Pour. Pour. Tôi rót nhé. Shall I pour? Shall I pour? Sự nghèo đói, tình trạng thiếu thốn. Poverty. Poverty. Tôi muốn chấm dứt nghèo đói. I want to end poverty. I want to end poverty. Bột. Powder. Powder. Chúng ta phải mua thêm bột ớt. We had to buy more chili powder. We had to buy more chili powder. Mạnh mẽ, hùng mạnh, hùng cường. Powerful. Powerful. Nhân vật quyền lực. A powerful figure. A powerful figure. Thuộc về thực tế, thực hành. Practical. Practical. Tôi thiếu kinh nghiệm thực tế.
I lack practical experience. I lack practical experience. Cầu nguyện. Pray. Pray. Xin hãy cầu nguyện cho tôi. Please pray for me. Please pray for me. Lời cầu nguyện. Prayer. Prayer. Đây có thể là lời cầu nguyện cuối cùng của tôi. This could be my last prayer. This could be my last prayer. Sự dự đoán. Prediction. Prediction. Dự đoán của tôi đã đúng. My prediction was right. My prediction was right. Sẵn sàng, chuẩn bị. Prepared. Prepared. Họ đã chuẩn bị kỹ càng. They were well prepared. They were well prepared. Bài thuyết trình. Presentation. Presentation. Tôi có một bài thuyết trình quan trọng vào thứ Hai. I have a big presentation on Monday. I have a big presentation on Monday. Báo chí. Press. Press. Anh ấy nổi tiếng trên báo chí nước ngoài. He is famous in the foreign press. He is famous in the foreign press. Áp lực. Pressure. Pressure. Cô ấy mệt mỏi vì áp lực công việc. She is tired due to the pressure at work. She is tired due to the pressure at work. Giả vờ, làm ra vẻ. Pretend. Pretend. Tôi giả vờ như đang ngủ. I pretend to be asleep. I pretend to be asleep. Trước. Previous. Previous. Tôi đã có một cái hẹn trước đó. I've got a previous engagement. I've got a previous engagement. Trước, trước đây. Previously. Previously. Tôi đã đến thăm họ 3 ngày trước. I had visited them 3 days previously. I had visited them 3 days previously. Linh mục. Priest. Priest. Tôi xưng tội với linh mục. I confessed my sin to the priest. I confessed my sin to the priest. Tiểu học. Primary. Primary. Cô ấy là một giáo viên tiểu học. She is a primary teacher. She is a primary teacher. Hoàng tử. Prince. Prince. Cô ấy phải cưới một hoàng tử. She's got to marry a prince. She's got to marry a prince. Công chúa. Princess. Princess. Tránh đường cho công chúa. Make way for the princess. Make way for the princess. Sự in ấn. Printing. Printing. Anh ấy mở một công ty in ấn. He opened a printing company. He opened a printing company. Tù nhân. Prisoner. Prisoner. Anh ta là tù nhân thụ án chung thân. He is a prisoner serving life. He is a prisoner serving life. Tư nhân, cá nhân, riêng. Private. Private. Căn nhà này là tài sản riêng của tôi. This house is my private property. This house is my private property. Nhà sản xuất.
Producer. Producer. Ông là một nhà sản xuất phim nổi tiếng. He is a famous film producer. He is a famous film producer. Sự sản xuất, sự chế tạo. Production. Production. Chi phí sản xuất ngày càng tăng. Production costs are increasing. Production costs are increasing. Nghề nghiệp, nghề. Profession. Profession. Điều gì khiến bạn chọn nghề này? What made you choose this profession? What made you choose this profession? Lợi nhuận. Profit. Profit. Chúng tôi cố gắng tối đa hóa lợi nhuận. We try to maximize profit. We try to maximize profit. Lập trình. Program. Program. Tôi tự học lập trình. I taught myself to program. I taught myself to program. Thăng chức. Promote. Promote. Còn quá sớm để thăng chức cho bạn. It's too early to promote you. It's too early to promote you. Thích hợp, đúng. Proper. Proper. Tôi muốn mọi thứ ở đúng chỗ của nó. I want everything in its proper place. I want everything in its proper place. Đúng cách, theo cách phù hợp. Properly. Properly. Anh ấy được đào tạo bài bản. He had been properly trained. He had been properly trained. Tài sản. Property. Property. Đó là tài sản cá nhân của tôi. That is my personal property. That is my personal property. Phản đối, phản kháng, biểu tình. Protest. Protest. Chúng tôi phản đối bạo lực. We protested the violence. We protested the violence. Tự hào. Proud. Proud. Tôi tự hào về bạn. I'm proud of you. I'm proud of you. Chứng tỏ, chứng minh. Prove. Prove. Chứng minh đi. Prove it. Prove it. Sự lôi, sự kéo. Pull. Pull. Tôi kéo mạnh cánh cửa. I gave the door a sharp pull. I gave the door a sharp pull. Trừng phạt. Punish. Punish. Chúng ta nên trừng phạt họ thế nào? How should we punish them? How should we punish them? Hình phạt. Punishment. Punishment. Hình phạt phải tương xứng với tội danh. Let the punishment fit the crime. Let the punishment fit the crime. Sự xô, sự đẩy. Push. Push. Tôi chỉ đẩy nhẹ thôi. I just gave it a gentle push. I just gave it a gentle push. Trình độ, khả năng chuyên môn. Qualification. Qualification. Chuyên môn của bạn là gì? What are your qualifications? What are your qualifications? Đủ điều kiện, đạt tiêu chuẩn. Qualified. Qualified. Ông là một bác sĩ có trình độ. He is a qualified doctor. He is a qualified doctor.
Đạt đủ điều kiện. Qualify. Qualify. Điểm của bạn không đủ điều kiện cho công việc này. Your score does not qualify you for this job. Your score does not qualify you for this job. Xếp hàng. Queue. Queue. Bạn cần xếp hàng mua vé. You need to queue for a ticket. You need to queue for a ticket. Ngừng nghỉ, từ bỏ. Quit. Quit. Anh ta nghỉ việc ở đó rồi. He quit his job there. He quit his job there. Đoạn trích dẫn. Quotation. Quotation. Trích dẫn của tôi được lấy từ sách giáo khoa. My quotation is taken from the textbook. My quotation is taken from the textbook. Trích dẫn. Quote. Quote. Tôi trích dẫn từ sách giáo khoa. I quote from the textbook. I quote from the textbook. Chủng tộc. Race. Race. Đất nước này có nhiều chủng tộc. This country has many races. This country has many races. Đua ngựa, các môn thể thao đua. Racing. Racing. Tôi đã từng xem đua ngựa. I used to watch racing. I used to watch racing. Tăng, làm tăng thêm. Raise. Raise. Đã đến lúc nâng cao nhận thức cộng đồng. It's time to raise public awareness. It's time to raise public awareness. Nhiều thứ thuộc một loại cụ thể. Range. Range. Đủ các màu sắc. A huge range of colors. A huge range of colors. Hiếm, hiếm có. Rare. Rare. Nó hiếm lắm đấy. It's really rare. It's really rare. Ít có, hiếm khi. Rarely. Rarely. Tôi hiếm khi làm thế. I rarely do that. I rarely do that. Sự phản ứng lại. Reaction. Reaction. Bộ phim vấp phải nhiều phản ứng trái chiều. The movie met with mixed reactions. The movie met with mixed reactions. Thực tế. Reality. Reality. Bạn cần phải chấp nhận thực tế. You need to accept reality. You need to accept reality. Biên nhận, biên lai. Receipt. Receipt. Tôi quên đưa cho bạn biên nhận. I forgot to give you a receipt. I forgot to give you a receipt. Sự giới thiệu, khuyến nghị. Recommendation. Recommendation. Các khuyến nghị về vaccine được đưa ra. Vaccine recommendations are given. Vaccine recommendations are given. Sự tham khảo. Reference. Reference. Tài liệu chỉ mang tính chất tham khảo. The document is for reference only. The document is for reference only. Phản ánh, phản chiếu. Reflect. Reflect. Nó phản ánh chính xác những gì chúng ta nghĩ. It reflects exactly what we think. It reflects exactly what we think. Đều đặn, đều đều.
Regularly. Regularly. Họ gặp nhau đều đặn. They meet regularly. They meet regularly. Từ chối. Reject. Reject. Các nhà xuất bản đã từ chối cuốn sách. Publishers rejected the book. Publishers rejected the book. Liên hệ, liên quan. Relate. Relate. Các vấn đề liên quan đến bán hàng. Problems related to sales. Problems related to sales. Có liên quan. Related. Related. Những vấn đề này có liên quan mật thiết với nhau. These problems are closely related. These problems are closely related. Mối quan hệ, sự giao thiệp. Relation. Relation. Anh ta có quan hệ gì với bạn? What relation is he to you? What relation is he to you? Họ hàng, bà con. Relative. Relative. Bạn có họ hàng hay bạn bè nào ở đây không? Do you have any relatives or friends here? Do you have any relatives or friends here? Thoải mái. Relaxed. Relaxed. Tôi cảm thấy thoải mái hơn rồi. I'm feeling more relaxed. I'm feeling more relaxed. Giúp bạn nghỉ ngơi và bớt lo lắng. Relaxing. Relaxing. Xông hơi rất thư giãn. Saunas are very relaxing. Saunas are very relaxing. Thả ra, phóng thích. Release. Release. Các con tin đã được thả. The hostages were released. The hostages were released. Đáng tin cậy. Reliable. Reliable. Bạn tôi đáng tin lắm. My friend is reliable. My friend is reliable. Tôn giáo. Religion. Religion. Bạn theo đạo nào? What is your religion? What is your religion? Thuộc về tín ngưỡng, sùng đạo. Religious. Religious. Bố anh ấy rất sùng đạo. His father is very religious. His father is very religious. Duy trì. Remain. Remain. Danh tính của anh ta vẫn còn bí ẩn. His identity remains mysterious. His identity remains mysterious. Nhắc lại. Remind. Remind. Nhắc tôi uống thuốc nhé. Remind me to take my medicine. Remind me to take my medicine. Cách xa, hẻo lánh. Remote. Remote. Tôi sống ở một vùng xa xôi hẻo lánh. I live in a remote area. I live in a remote area. Thuê. Rent. Rent. Bạn đang tìm mua hay thuê? Are you looking to buy or rent? Are you looking to buy or rent? Sự sửa chữa. Repair. Repair. Ngôi nhà đang cần sửa chữa. The house is in need of repair. The house is in need of repair. Sự lặp lại. Repeat. Repeat. Chúng tôi có nhiều khách quen. We have many repeat customers.
We have many repeat customers. Lặp đi lặp lại. Repeated. Repeated. Anh ta tung những cú đánh liên tiếp. He threw repeated blows. He threw repeated blows. Đại diện. Represent. Represent. Luật sư sẽ đại diện cho tôi trước tòa. My lawyer will represent me in court. My lawyer will represent me in court. Yêu cầu, thỉnh cầu. Request. Request. Cô ấy yêu cầu giấu tên. She requested anonymity. She requested anonymity. Cần hoặc phụ thuộc ai hay cái gì đó. Require. Require. Nó cần ngâm trước khi nấu. It requires soaking before cooking. It requires soaking before cooking. Sự đặt chỗ. Reservation. Reservation. Tôi muốn đặt chỗ. I'd like to make a reservation. I'd like to make a reservation. Nguồn lực, tài nguyên. Resource. Resource. Hội đồng bảo vệ tài nguyên thiên nhiên. Natural Resources Defense Council. Natural Resources Defense Council. Tôn trọng, kính trọng. Respect. Respect. Tôi tôn trọng những gì anh ấy đã làm. I respect what he's done. I respect what he's done. Trách nhiệm. Responsibility. Responsibility. Tôi sẽ chịu trách nhiệm về việc này. I will take responsibility for this. I will take responsibility for this. Chịu trách nhiệm, có trách nhiệm. Responsible. Responsible. Chúng tôi chịu trách nhiệm nấu ăn. We're responsible for cooking. We're responsible for cooking. Đưa đến kết quả. Result. Result. Sự bất cẩn của anh đã dẫn đến thất bại. His carelessness resulted in failure. His carelessness resulted in failure. Về hưu. Retire. Retire. Bố tôi quyết định nghỉ hưu trong năm nay. My father has decided to retire this year. My father has decided to retire this year. Đã nghỉ hưu. Retired. Retired. Tôi đã nghỉ hưu. I'm retired. I'm retired. Ôn lại, ôn thi. Revise. Revise. Tôi đang ôn tập cho kỳ thi. I'm revising for my exam. I'm revising for my exam. Quần, quần mặt trăng, quần mắt. Ring. Ring. Tôi có quần thâm quanh mắt. I have dark rings around my eyes. I have dark rings around my eyes. Sự tăng lương. Rise. Rise. Tôi sẽ yêu cầu tăng lương. I'm going to ask for a rise. I'm going to ask for a rise. Liều, mạo hiểm. Risk. Risk. Tôi không thể mạo hiểm. I can't risk it. I can't risk it. Cuộn, lăn. Roll. Roll. Quả táo lăn ra khỏi túi. The apple rolled out of the bag.
The apple rolled out of the bag. Lãng mạn. Romantic. Romantic. Thật lãng mạn. How romantic. How romantic. Dây thừng. Rope. Rope. Họ trói tôi bằng dây thừng. They bound me with rope. They bound me with rope. Có bề mặt không bằng phẳng. Rough. Rough. Đi lại trên mặt đất gồ ghề rất khó khăn. Traveling on rough ground is difficult. Traveling on rough ground is difficult. Hàng, dãy, dòng. Row. Row. Có một hàng cây. There is a row of trees. There is a row of trees. Hoàng gia. Royal. Royal. Đám cưới hoàng gia thật lộng lẫy. The royal wedding was splendid. The royal wedding was splendid. Bóng bầu dục. Rugby. Rugby. Anh ấy là đội trưởng đội bóng bầu dục của trường. He is the school's rugby captain. He is the school's rugby captain. Cai trị, thống trị. Rule. Rule. Nhà vua cai trị vương quốc. The king rules the kingdom. The king rules the kingdom. Sự an toàn. Safety. Safety. An toàn là trên hết. Safety first. Safety first. Buồm, cánh buồm. Sail. Sail. Kéo buồm lên. Hoist the sail. Hoist the sail. Thủy thủ. Sailor. Sailor. Ông là một thủy thủ giàu kinh nghiệm. He is an experienced sailor. He is an experienced sailor. Cát. Sand. Sand. Cát trắng, biển xanh. White sand, blue sea. White sand, blue sea. Đọc lướt, xem lướt. Scan. Scan. Chúng tôi đọc lướt nhanh qua thực đơn. We quickly scanned the menu. We quickly scanned the menu. Thuộc khoa học, có tính khoa học. Scientific. Scientific. Có nhiều bằng chứng khoa học chứng minh điều đó. There is a lot of scientific evidence to prove it. There is a lot of scientific evidence to prove it. Kịch bản. Script. Script. Câu thoại này không có trong kịch bản. This line is not in the script. This line is not in the script. Tác phẩm điêu khắc. Sculpture. Sculpture. Đây là một tác phẩm điêu khắc hiện đại. This is a modern sculpture. This is a modern sculpture. Trung học. Secondary. Secondary. Anh là một giáo viên trung học. He is a secondary teacher. He is a secondary teacher. Sự an ninh. Security. Security. Tôi đi qua an ninh sân bay. I go through airport security. I go through airport security. Hạt, hạt giống. Seed. Seed. Tôi gieo hạt.
I sowed the seeds. I sowed the seeds. Có óc xét đoán, thực tế, hợp lý. Sensible. Sensible. Cô ấy là người thực tế. She's a sensible sort of person. She's a sensible sort of person. Chia ra, phân ra. Separate. Separate. Tách lòng đỏ trứng. Separate the eggs. Separate the eggs. Một cách nghiêm túc, nghiêm trọng. Seriously. Seriously. Bạn cần suy nghĩ nghiêm túc. You need to think seriously. You need to think seriously. Người hầu, người giúp việc. Servant. Servant. Đừng đối xử với cô ấy như một người hầu. Don't treat her like a servant. Don't treat her like a servant. Để, đặt, bố trí. Set. Set. Tôi giúp cô ấy dọn bàn ăn. I helped her set the table. I helped her set the table. Bộ. Set. Set. Tôi mới mua một bộ bàn ăn. I just bought a dining table set. I just bought a dining table set. Bối cảnh. Setting. Setting. Bối cảnh của câu chuyện là một ngôi làng. The setting of the story is a village. The setting of the story is a village. Sự rung, sự lắc. Shake. Shake. Tôi nhận được một cái lắc đầu từ anh ấy. I got a head shake from him. I got a head shake from him. Phần được chia. Share. Share. Tôi nhận được một phần lợi nhuận. I get a share of the profits. I get a share of the profits. Sắc. Sharp. Sharp. Con dao mới rất sắc. The new knife is very sharp. The new knife is very sharp. Cái kệ. Shelf. Shelf. Tôi đặt cuốn sách trở lại trên kệ. I put the book back on the shelf. I put the book back on the shelf. Vỏ, mai, vỏ bọc. Shell. Shell. Con cua đã lột vỏ. The crab shed its shell. The crab shed its shell. Ca làm việc. Shift. Shift. Anh ấy làm ca đêm. He works the night shift. He works the night shift. Chiếu sáng, tỏa sáng. Shine. Shine. Mặt trời tỏa sáng rực rỡ. The sun shines brightly. The sun shines brightly. Sáng bóng, bóng loáng. Shiny. Shiny. Đôi giày bóng loáng. The shoes are shiny. The shoes are shiny. Bắn. Shoot. Shoot. Anh ta đã bắn một mũi tên. He shot an arrow. He shot an arrow. Nhút nhát, e thẹn. Shy. Shy. Đừng ngại. Don't be shy. Don't be shy. Tầm nhìn, sự nhìn, thị lực. Sight. Sight. Biến đi cho khuất mắt tôi. Get out of my sight.
Get out of my sight. Tín hiệu. Signal. Signal. Bạn cần phải tuân theo tín hiệu giao thông. You need to obey traffic signals. You need to obey traffic signals. Im lặng. Silent. Silent. Điện thoại tôi ở chế độ im lặng. My phone was on silent. My phone was on silent. Ngớ ngẩn. Silly. Silly. Đừng ngớ ngẩn thế chứ. Don't be silly. Don't be silly. Sự giống nhau, sự tương đồng. Similarity. Similarity. Có một số điểm tương đồng giữa hai tác phẩm. There is some similarity between the two works. There is some similarity between the two works. Tương tự, theo cách tương tự. Similarly. Similarly. Hai bạn đều thành công như nhau. You two are similarly successful. You two are similarly successful. Một cách dễ hiểu, nhấn mạnh độ dễ dàng. Simply. Simply. Đơn giản mà nói, tôi không quan tâm anh ta. Simply put, I don't care about him. Simply put, I don't care about him. Từ đó, từ lúc ấy. Since. Since. Tôi đã không gặp anh ấy kể từ đó. I haven't seen him since. I haven't seen him since. Chìm, lún. Sink. Sink. Bánh xe lún xuống bùn. The wheels sink into the mud. The wheels sink into the mud. Lát cắt. Slice. Slice. Cắt thịt thành lát mỏng. Cut the meat into thin slices. Cut the meat into thin slices. Một chút, hơi. Slightly. Slightly. Cánh cửa hơi hé mở. The door was slightly ajar. The door was slightly ajar. Làm chậm lại. Slow. Slow. Tôi cố gắng thở chậm lại. I try to slow down my breathing. I try to slow down my breathing. Thông minh, lịch sự, sang trọng. Smart. Smart. Anh ta là một chàng trai thông minh. He is a smart guy. He is a smart guy. Nhẵn, phẳng, mịn. Smooth. Smooth. Mặt nước phẳng lặng như gương. The water was as smooth as glass. The water was as smooth as glass. Phần mềm. Software. Software. Nhấn vào đây để tải phần mềm về. Click here to download the software. Click here to download the software. Đất. Soil. Soil. Cây phát triển nhanh hơn trong đất giàu dinh dưỡng. Trees grow faster in rich soil. Trees grow faster in rich soil. Chất rắn, thức ăn đặc. Solid. Solid. Con tôi bắt đầu ăn dặm. My baby started eating solid foods. My baby started eating solid foods. Sắp xếp, phân loại. Sort. Sort. Rác thải được phân loại để tái chế.
Waste is sorted for recycling. Waste is sorted for recycling. Thuộc phía nam, ở phía nam. Southern. Southern. Trời đang mưa ở phía nam thành phố. It's raining in the southern city. It's raining in the southern city. Một cách cụ thể, rõ ràng. Specifically. Specifically. Nó được thiết kế dành riêng cho trẻ em. It is designed specifically for children. It is designed specifically for children. Số tiền chi tiêu. Spending. Spending. Chính phủ phải cắt giảm chi tiêu. The government has to cut spending. The government has to cut spending. Cay. Spicy. Spicy. Tôi đang thèm cái gì đó cay cay. I'm craving something spicy. I'm craving something spicy. Tinh thần, linh hồn. Spirit. Spirit. Cơ thể, tâm trí và tinh thần. Body, mind, and spirit. Body, mind, and spirit. Thuộc về việc nói. Spoken. Spoken. Ngôn ngữ nói khác với ngôn ngữ viết. Spoken language differs from written language. Spoken language differs from written language. Đốm, vết, nốt. Spot. Spot. Con báo có đốm trên thân. The leopard has spots on its body. The leopard has spots on its body. Lan ra, tản ra. Spread. Spread. Tin tức lan truyền nhanh chóng. The news spread rapidly. The news spread rapidly. Nhảy, lao ra. Spring. Spring. Tôi nhảy ra khỏi giường. I sprang out of bed. I sprang out of bed. Sân vận động. Stadium. Stadium. Sân vận động mái vòm. A domed stadium. A domed stadium. Nhân viên. Staff. Staff. Công ty có chỗ ở cho nhân viên. The company has staff accommodations. The company has staff accommodations. Mức chất lượng chấp nhận được. Standard. Standard. Công việc của cô ấy không đạt tiêu chuẩn. Her work is not up to standard. Her work is not up to standard. Phát biểu, tuyên bố. State. State. Tôi chỉ nói lên sự thật. I am merely stating the facts. I am merely stating the facts. Thống kê bằng các con số. Statistic. Statistic. Chúng tôi phân tích các số liệu thống kê. We analyze statistics. We analyze statistics. Tượng, bức tượng. Statue. Statue. Tượng nữ thần tự do. The Statue of Liberty. The Statue of Liberty. Dán, dính. Stick. Stick. Tôi dán tem lên phong bì. I stuck a stamp on the envelope. I stuck a stamp on the envelope. Que củi, gậy. Stick. Stick. Chúng tôi nhặt các que củi để đốt lửa.
We collected sticks to start a fire. We collected sticks to start a fire. Đứng yên, tĩnh mịch. Still. Still. Xin hãy ngồi yên. Please sit still. Please sit still. Cất giữ, tích trữ. Store. Store. Động vật dự trữ thức ăn cho mùa đông. Animals store food for the winter. Animals store food for the winter. Người lạ, người không quen. Stranger. Stranger. Tôi không quen anh ta. He is a stranger to me. He is a stranger to me. Sức mạnh, sức lực. Strength. Strength. Cô ấy vẫn chưa hoàn toàn khỏe lại. She's still not back to full strength. She's still not back to full strength. Dây, sợi dây. String. String. Đưa tôi đoạn dây. Give me a piece of string. Give me a piece of string. Một cách mạnh mẽ. Strongly. Strongly. Tôi kịch liệt phản đối. I strongly disagree. I strongly disagree. Phòng thu, trường quay, hãng phim. Studio. Studio. Cô ấy đã trở lại trường quay. She returned to the studio. She returned to the studio. Đồ đạc, thứ, món. Stuff. Stuff. Bạn có bao nhiêu món đồ vậy? How much stuff do you have? How much stuff do you have? Chất, Substance. Substance. chất hóa học. A chemical substance. A chemical substance. Thành công, thắng lợi. Successfully. Successfully. Tôi đã đăng ký thành công. I registered successfully. I registered successfully. Đột nhiên, đột ngột. Sudden. Sudden. Quyết định của bạn thật đột ngột. Your decision was sudden. Your decision was sudden. Bị, đau. Suffer. Suffer. Bạn có bị đau đầu không? Do you suffer from headaches? Do you suffer from headaches? Hợp với, thích hợp với. Suit. Suit. Hợp với bạn lắm. It suits you. It suits you. Thích hợp, phù hợp. Suitable. Suitable. Chương trình này phù hợp với trẻ em. This program is suitable for children. This program is suitable for children. Tóm tắt, tổng kết. Summarize. Summarize. Tôi sẽ tóm tắt lại nội dung. I will summarize the content. I will summarize the content. Bản tóm tắt. Summary. Summary. Phần tóm tắt nằm ở cuối mỗi chương. The summary is at the end of each chapter. The summary is at the end of each chapter. Cung cấp. Supply. Supply. Công ty cung cấp thiết bị trường học. The company supplies school equipment. The company supplies school equipment. Người ủng hộ, người cổ vũ.
Supporter. Supporter. Họ là những người ủng hộ chính phủ. They are government supporters. They are government supporters. Chắc chắn, nhất định. Surely. Surely. Anh ấy chắc chắn biết chúng ta sẽ đến. He surely knew we'd come. He surely knew we'd come. Lớp trên cùng hoặc ngoài cùng. Surface. Surface. Nhiệt độ bề mặt trái đất đang tăng lên. The Earth's surface temperature is rising. The Earth's surface temperature is rising. Tồn tại, sống sót. Survive. Survive. Có một cơ hội mong manh chúng ta sẽ sống sót. There's a slim chance we'll survive. There's a slim chance we'll survive. Thời gian bơi lội, sự bơi lội. Swim. Swim. Đi bơi nào. Let's go for a swim. Let's go for a swim. Để thay đổi từ thứ này sang thứ khác. Switch. Switch. Bạn chuyển việc khi nào vậy? When did you switch jobs? When did you switch jobs? Triệu chứng. Symptom. Symptom. Triệu chứng của tôi là ho và sốt. My symptoms are coughing and fever. My symptoms are coughing and fever. Cái đuôi. Tail. Tail. Nó đang vẫy đuôi. He's wagging his tail. He's wagging his tail. Tài năng. Talent. Talent. Anh ấy có một tài năng bẩm sinh. He has a natural talent. He has a natural talent. Có tài, có khiếu. Talented. Talented. Cô ấy là một ca sĩ tài năng. She's a talented singer. She's a talented singer. Băng. Tape. Tape. Băng dính. Sticky tape. Sticky tape. Thuế. Tax. Tax. Cô ấy bị buộc tội trốn thuế. She was charged with evading taxes. She was charged with evading taxes. Thuộc về kỹ thuật. Technical. Technical. Họ cung cấp hỗ trợ kỹ thuật miễn phí. They offer free technical support. They offer free technical support. Kỹ thuật, kỹ năng. Technique. Technique. Kỹ thuật của bạn tốt đấy. Your technique is good. Your technique is good. Có khuynh hướng. Tend. Tend. Phụ nữ thường sống lâu hơn đàn ông. Women tend to live longer than men. Women tend to live longer than men. Lều. Tent. Tent. Mọi người ngủ trong lều. Everyone slept in tents. Everyone slept in tents. Tới mức đó. That. That. Tôi không thể đi bộ xa đến thế được. I can't walk that far. I can't walk that far. Chủ đề, đề tài. Theme. Theme. Chủ đề của bài phát biểu là nạn thất nghiệp. The theme of a speech is unemployment.
The theme of a speech is unemployment. Lý thuyết, học thuyết. Theory. Theory. Thuyết tiến hóa. The theory of evolution. The theory of evolution. Vì vậy, do đó. Therefore. Therefore. Xe của tôi lớn hơn và do đó thoải mái hơn. My car is bigger and therefore more comfortable. My car is bigger and therefore more comfortable. Tới mức này. This. This. Tôi không nghĩ chúng ta sẽ tiến xa thế này. I didn't think we'd get this far. I didn't think we'd get this far. Mặc dù, dù cho. Though. Though. Mặc dù đã muộn, chúng tôi vẫn quyết định rời đi. Though it was late, we decided to leave. Though it was late, we decided to leave. Họng. Throat. Throat. Tôi bị đau họng. I've got a sore throat. I've got a sore throat. Ở khắp nơi, suốt khoảng thời gian. Throughout. Throughout. Bảo tàng mở cửa hàng ngày trong suốt cả năm. The museum is open daily throughout the year. The museum is open daily throughout the year. Chặt. Tight. Tight. Anh ấy ôm chặt cuốn sách. He kept a tight grip on the book. He kept a tight grip on the book. Cho đến khi. Till. Till. Chúng tôi mở cửa đến 6 giờ. We're open till 6 o'clock. We're open till 6 o'clock. Hộp, lon. Tin. Tin. Tôi mở hộp cà chua. I open the tomato tin. I open the tomato tin. Rất nhỏ về số lượng hoặc kích thước. Tiny. Tiny. Tôi đến từ một thị trấn nhỏ. I come from a tiny town. I come from a tiny town. Boa tiền. Tip. Tip. Cậu bé boa cho tôi $1. The boy tipped me $1. The boy tipped me $1. Lốp xe. Tire. Tire. Tôi dừng lại để bơm lốp xe. I stopped to pump up a tire. I stopped to pump up a tire. Ngón chân. Toe. Toe. Tôi kiễng chân lên. I stood on my toes. I stood on my toes. Lưỡi. Tongue. Tongue. Thè lưỡi ra nào. Stick your tongue out. Stick your tongue out. Tổng cộng. Total. Total. Bạn đã ghi được tổng cộng 90 điểm. You scored a total of 90 points. You scored a total of 90 points. Hoàn toàn. Totally. Totally. Tôi hoàn toàn quên mất nó. I totally forgot about it. I totally forgot about it. Sự đụng, sự chạm. Touch. Touch. Cánh cửa mở ra khi anh chạm vào. The door opened at his touch. The door opened at his touch. Đi lưu diễn, đi lưu diễn. Tour. Tour.
Ban nhạc đã đi lưu diễn ở Mỹ vào năm ngoái. The band toured the US last year. The band toured the US last year. Buôn bán, thương mại. Trade. Trade. Hiệp định thương mại tự do. Free trade agreement. Free trade agreement. Người dạy, người huấn luyện. Trainer. Trainer. Cô ấy kết hôn với huấn luyện viên cá nhân của cô. She married her personal trainer. She married her personal trainer. Dịch. Translate. Translate. Cuốn sách của ông đã được dịch ra 6 thứ tiếng. His book has been translated into 6 languages. His book has been translated into 6 languages. Bản dịch, sự dịch. Translation. Translation. Tôi dịch có đúng không? Is my translation correct? Is my translation correct? Chuyên chở, vận tải. Transport. Transport. Hầu hết hàng hóa được vận chuyển bằng đường biển. Most goods were transported by sea. Most goods were transported by sea. Đối xử, cư xử. Treat. Treat. Anh ấy luôn đối xử tốt với tôi. He always treats me well. He always treats me well. Sự điều trị. Treatment. Treatment. Việc điều trị kéo dài khoảng 3 tuần. The treatment lasts about 3 weeks. The treatment lasts about 3 weeks. Xu hướng. Trend. Trend. Bạn là người dự đoán xu hướng. You're the trend spotter. You're the trend spotter. Trò lừa, mánh lới. Trick. Trick. Cho kẹo hay bị ghẹo. Treat or trick? Treat or trick? Sự thật. Truth. Truth. Tốt hơn là nên nói sự thật. It's better to tell the truth. It's better to tell the truth. Ống, ống tuyếp. Tube. Tube. Tuyếp kem đánh răng. A tube of toothpaste. A tube of toothpaste. Đánh máy. Type. Type. Tôi đánh máy một lá thư cho cô ấy. I typed a letter for her. I typed a letter for her. Đặc trưng, tiêu biểu, điển hình. Typically. Typically. Các bà mẹ thường lo lắng cho con cái. Mothers typically worry about their children. Mothers typically worry about their children. Xấu xí. Ugly. Ugly. Mụ phù thủy thật xấu xí. The witch was ugly. The witch was ugly. Không thể, không có năng lực. Unable. Unable. Tôi đã không thể liên lạc với anh ấy. I was unable to contact him. I was unable to contact him. Bất tiện, không thoải mái, khó chịu. Uncomfortable. Uncomfortable. Dường như cô ấy không thoải mái lắm. She seems very uncomfortable. She seems very uncomfortable. Đồ lót. Underwear. Underwear.
Tôi không bao giờ mặc đồ lót. I never wear underwear. I never wear underwear. Thất nghiệp. Unemployed. Unemployed. Tôi đã thất nghiệp được 3 tháng rồi. I've been unemployed for 3 months. I've been unemployed for 3 months. Nạn thất nghiệp. Unemployment. Unemployment. Tỷ lệ thất nghiệp lên tới 30%. Unemployment reached 30%. Unemployment reached 30%. Không công bằng. Unfair. Unfair. Quyết định của bạn rất không công bằng. Your decision is very unfair. Your decision is very unfair. Liên minh, liên hiệp, công đoàn. Union. Union. Liên minh châu Âu. The European Union. The European Union. Trừ khi, nếu không. Unless. Unless. Bạn sẽ bị sa thải nếu không chăm chỉ hơn. You'll be fired unless you work harder. You'll be fired unless you work harder. Không giống, khác. Unlike. Unlike. Nó không giống bất cứ thứ gì khác. It is unlike anything else. It is unlike anything else. Không có khả năng, không thể xảy ra. Unlikely. Unlikely. Kịch bản này khó xảy ra lắm. This scenario is unlikely. This scenario is unlikely. Không cần thiết, quá mức cần thiết. Unnecessary. Unnecessary. Điều đó hoàn toàn không cần thiết. That was completely unnecessary. That was completely unnecessary. Khó chịu, không dễ chịu. Unpleasant. Unpleasant. Anh ấy rất khó chịu với tôi. He was very unpleasant to me. He was very unpleasant to me. Cập nhật. Update. Update. Tôi đã cập nhật phần mềm. I updated the software. I updated the software. Buồn bã, khó chịu. Upset. Upset. Tôi rất buồn và tổn thương. I was very upset and hurt. I was very upset and hurt. Quen với cái gì? Used. Used. Tôi nhanh chóng quen với công việc. I soon got used to the job. I soon got used to the job. Có giá trị lớn, quý giá. Valuable. Valuable. Gia đình là tài sản quý giá nhất của tôi. My family is my most valuable asset. My family is my most valuable asset. Giá trị. Value. Value. Đừng để gì có giá trị trong xe. Don't leave anything of value in the car. Don't leave anything of value in the car. Thuộc về nhiều loại, khác nhau. Various. Various. Chúng tôi đã nói về gia đình và nhiều thứ khác. We talked about family and various things. We talked about family and various things. Phiên bản. Version. Version. Phiên bản mới sẽ ra mắt vào tháng 5. The new version comes out in May. The new version comes out in May.
Nạn nhân. Victim. Victim. Du khách dễ trở thành nạn nhân của bọn móc túi. Tourists are easy victims of pickpockets. Tourists are easy victims of pickpockets. Nhìn hoặc xem cẩn thận, quan sát. View. View. Mọi người đến để xem tác phẩm của cô ấy. Everyone comes to view her work. Everyone comes to view her work. Người xem. Viewer. Viewer. Chương trình đã thu hút hàng triệu người xem. The program attracted millions of viewers. The program attracted millions of viewers. Tình nguyện viên. Volunteer. Volunteer. Cô ấy làm tình nguyện viên ở trại trẻ mồ côi. She works as a volunteer at an orphanage. She works as a volunteer at an orphanage. Bỏ phiếu. Vote. Vote. Tôi có quyền bỏ phiếu. I have the right to vote. I have the right to vote. Làm ấm, sưởi ấm, hâm nóng. Warm. Warm. Tôi sẽ hâm nóng một ít sữa. I'll warm up some milk. I'll warm up some milk. Cảnh báo. Warn. Warn. Tôi đã cố gắng để cảnh báo bạn. I tried to warn you. I tried to warn you. Hành động báo trước, lời cảnh báo. Warning. Warning. Các bác sĩ đã đưa ra cảnh báo về điều này. The doctors issued a warning about this. The doctors issued a warning about this. Lãng phí, uổng phí. Waste. Waste. Tôi không muốn lãng phí thời gian vào vấn đề này. I didn't want to waste time on the problem. I didn't want to waste time on the problem. Tưới nước. Water. Water. Tôi sẽ tưới hoa. I'll water the flowers. I'll water the flowers. Vẫy tay. Wave. Wave. Tôi vẫy tay tạm biệt cô ấy. I waved her goodbye. I waved her goodbye. Ở phía Tây, thuộc phía Tây, của phương Tây. Western. Western. Tôi yêu nghệ thuật phương Tây. I love Western art. I love Western art. Bất cứ điều gì. Whatever. Whatever. Cứ làm những gì bạn thích. Do whatever you like. Do whatever you like. Bất cứ khi nào, mỗi khi. Whenever. Whenever. Mái nhà bị dột mỗi khi trời mưa. The roof leaks whenever it rains. The roof leaks whenever it rains. Cho dù, liệu. Whether. Whether. Tôi sẽ đến, cho dù cô ấy có thích hay không. I'm coming, whether she likes it or not. I'm coming, whether she likes it or not. Một khoảng thời gian. While. While. Anh ấy đã rời đi một lúc trước. He left a while ago. He left a while ago. Tất cả, toàn bộ. Whole. Whole. Thư viện chiếm toàn bộ tầng 1. The library takes up the whole first floor. The library takes up the whole first floor.
Ý chí, ý lực. Will. Will. Cô ấy có một ý chí mạnh mẽ. She has a strong will. She has a strong will. Sự thắng cuộc. Win. Win. Chúng tôi có một trận thắng và 2 trận thua. We have one win and 2 defeats. We have one win and 2 defeats. Cánh. Wing. Wing. Con chim vỗ cánh và bay đi. The bird flapped its wings and flew off. The bird flapped its wings and flew off. Trong vòng. Within. Within. Bạn sẽ nhận được trả lời trong vòng 2 ngày. You should receive a reply within 2 days. You should receive a reply within 2 days. Tự hỏi, muốn biết. Wonder. Wonder. Tôi tự hỏi tôi đang ở đâu. I wonder where I am. I wonder where I am. Len. Wool. Wool. Nó được làm bằng len. It is made of wool. It is made of wool. Trên toàn thế giới. Worldwide. Worldwide. Ban nhạc nổi tiếng khắp thế giới. The band is famous worldwide. The band is famous worldwide. Sự lo âu. Worry. Worry. Anh ấy không ngủ được vì lo âu. He couldn't sleep with worry. He couldn't sleep with worry. Tệ hơn, ít tốt hơn, nghiêm trọng hơn. Worse. Worse. Tệ hơn nữa, cô ấy đã mất nhà. Even worse, she'd lost her house. Even worse, she'd lost her house. Tồi tệ nhất, nghiêm trọng nhất. Worst. Worst. Tệ nhất là tôi bị mất chiếc đồng hồ. Worst of all, I lost my watch. Worst of all, I lost my watch. Đáng giá. Worth. Worth. Bức tranh này đáng giá bao nhiêu? How much is this painting worth? How much is this painting worth? Thể hiện bằng văn bản. Written. Written. Hướng dẫn bằng văn bản. Written instructions. Written instructions. Một cách sai, không đúng. Wrong. Wrong. Tên tôi bị đánh vần sai. My name is spelled wrong. My name is spelled wrong. Cái sân. Yard. Yard. Tôi phải cắt cỏ trong sân. I had to cut the grass in the yard. I had to cut the grass in the yard. Giới trẻ, thanh niên. Young. Young. Phim hấp dẫn giới trẻ. The movie appeals to the young. The movie appeals to the young. Thời thanh niên, tuổi trẻ. Youth. Youth. Đừng đánh mất tuổi trẻ. Don't lose your youth. Don't lose your youth.